Xin kính chào quý vị và các bạn. Ở các video clip trước, mình đã chia sẻ những cái bước tiếp cận với công việc thiết kế phòng cháy chữa cháy phần kiến trúc qua 3 bài. Bài 1, 7 thông số đầu vào. Bài 2, cấu hình của bản vẽ kiến trúc và những nội dung mà phần kiến trúc phải giải quyết. Bài 3, thiết kế tổng thể và thiết kế chi tiết một công trình. Ở video clip này sẽ là bài số 4. Về lượng kiến thức cũng không có quá nhiều điều mới mẻ, mà mình sẽ cùng với các bạn tổng kết lại các cái vấn đề đã chia sẻ của bài 1, bài 2 và bài 3 bằng cách hệ thống hóa phần thiết kế kiến trúc thành một video clip. Sau này khi mà các bạn thiết kế phần kiến trúc ấy, thì các bạn cứ việc mở cái video clip bài 4 này ra, pha một ấm trà hoặc là nhâm nhi một tách cà phê, các bạn xem cho từ từ, đồng thời cùng bắt tay vào thực hành ngay và luôn. Phải làm thì nó mới nhớ được, còn nếu như chỉ nghe không thì nó sẽ rất là nhanh quên. Thì bây giờ mình bắt đầu vào nội dung của cái bài 4 tổng kết phần kiến trúc này. Mình muốn chia sẻ với các bạn những ý như sau. 1. Điểm lại của việc xác định 7 thông số đầu vào. Phần 2, thiết kế tổng mặt bằng như nào. Phần 3, thiết kế chi tiết nhà và gian phòng như nào. Và phần 4, mình cùng chia sẻ với các bạn cái phương pháp trình bày bản vẽ kiến trúc của mình và cũng như là các bản vẽ phòng cháy chữa cháy bằng các cái lệnh quản lý trong AutoCAD để cho nó nhanh chóng và nó có tính khoa học theo cái quan điểm của mình. Bây giờ mình bắt đầu đi vào nội dung. Thì ở cái bài số 4 này, mình muốn trình bày cho các bạn trên cái nền của cái màn hình Excel. Như là ở đây là mình đang di chuột qua trái qua phải, nó như là một cái dòng thời gian ấy, một cái timeline ấy. Đấy. Thì cái nội dung của bài chia sẻ hôm nay thì cái xương sống của nó sẽ là cái màn hình Excel này. Sau này các bạn cứ xem cái video clip này trên cái nền màn hình Excel và các bạn sẽ thấy các nội dung chia sẻ như sau. Ở đây ấy, cái phần bên trên này mình đang bôi cái màu phấn hồng ấy, thì chính là cái nội dung của cái 7 thông số đầu vào đấy. Các bạn nhìn nhé. 1. Công năng. Cột 2. Quy mô. Trong quy mô thì chia ra 3 cột nhỏ là chiều cao, số tầng, diện tích khoang cháy. Cột thứ 3 là hãng sản xuất. Cột thứ 4 là nhóm nguy cơ phát sinh cháy, phụ thuộc vào công năng và tải trọng cháy. Cột thứ 5 là nhóm nguy hiểm cháy theo công năng. Cột thứ 6 là cấp nguy hiểm cháy, kết cấu của nhà. Cột thứ 7 là bậc chịu lửa của nhà, công trình và gian phòng. Thế thì ở đây các bạn để ý là những cái ô nào mà mình gạch chân, ví dụ như chiều cao gạch chân, diện tích khoang cháy gạch chân, cấp nguy hiểm cháy, kết cấu của nhà gạch chân, và bậc chịu lửa của công trình mình gạch chân. Nghĩa là ở cái bước này, ở cái bước đầu tiên, khi chúng ta xác định 7 thông số đầu vào thì 4 cái đại lượng này, 4 cái đại lượng chiều cao, diện tích khoang cháy, cấp nguy hiểm cháy của kết cấu này và bậc chịu lửa công trình này, chúng ta chỉ xác định được ở mức sơ bộ. Nghĩa là khi bắt tay vào thiết kế
thì 4 đại lượng này chúng ta cứ gán giá trị cho nó, nhưng chỉ ở mức độ sơ bộ. Rồi sau khi đi qua cái dòng thời gian này, chạy timeline chạy này, đến các bước thiết kế sau, chúng ta mới fix được nó, mới chốt được nó, chốt hạ được nó. Tại vì nó còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác nữa. Thế còn ngoài ra thì các yếu tố sau có thể xác định được ngay này. Số tầng của công trình xác định được luôn này, hạng sản xuất của công trình xác định được luôn này, nhóm nguy hiểm cháy theo công năng xác định được luôn này. Nghĩa là có 3 yếu tố xác định được luôn và 4 yếu tố chỉ ở mức xác định sơ bộ. Đấy. Thì đây chính là cái nội dung mà đã chia sẻ ở bài số 1, 7 thông số đầu vào, xác định 7 thông số đầu vào. Thì bắt đầu mình kéo xuống dưới các bạn xem nhé. Cái cách nhìn cái bảng này thì mình sẽ chia sẻ để các bạn cùng mình tìm hiểu để các bạn cùng tiếp cận với cái ý hiểu của mình. Vậy cái bảng này là do mình thiết kế lên. Và nếu như mà mình không đưa ra cái hướng dẫn sử dụng thì các bạn xem nó hơi bị rối. Nhưng mà quan điểm riêng mà. Thì ở đây các bạn nhìn cái màu phấn hồng đây, 7 thông số đầu vào nha. Thì các cái khoảng ô màu trắng ở giữa đây mà mình đang di con chuột này, chính là các thông số mình giải định thôi. Nó không quan trọng lắm đâu. Mình chỉ giải định, mình điền vào đây để cho cái bảng này nó khỏi trống thôi. Ví dụ các bạn nhìn thấy ở cái mục 1 này, xưởng sản xuất này, chiều cao 14 m, số tầng 2, diện tích khoang cháy 2.500 m², hạng sản xuất C, nhóm nguy cơ phát sinh cháy phụ thuộc vào công năng và tải trọng cháy nhóm 3, nhóm nguy hiểm cháy theo công năng F5.1, cấp nguy hiểm cháy kết cấu SC0, bậc chịu lửa công trình mình lấy là bậc 4. Đây. Rồi dưới là nhà kho, dưới là văn phòng, dưới là nhà ăn, vân vân. Thì tất cả đều được gắn giá trị. Thì ở đây các bạn thấy các hạng sản xuất ấy, thì chỉ dùng cho các cái nhà có chức năng, có công năng thuộc nhóm nguy hiểm cháy theo công năng là F51 và F52 thôi, trong này thôi. Nói chung là nhóm F5. Nhóm nguy hiểm cháy theo công năng F5 thì mới có hạng sản xuất. Nghĩa là cái hạng sản xuất này nghĩa là hạng nguy hiểm cháy và cháy nổ. Nên mình có tắt hạng sản xuất. Còn các cái nhà phụ trợ, văn phòng, nhà ăn hay các nhóm nhà khác thì nó không phải là nhóm F5 nên nó không có hạng sản xuất. Cái hạng sản xuất chỉ áp dụng đối với nhóm F5 các bạn nhé. Đấy. Thì cái khoảng màu trắng này là mình đang điền các con số giả định. Mình nhắc lại một lần nữa, 7 thông số đầu vào thì chỉ có 3 đại lượng là xác định được ngay này. Đó là số tầng này, hạng sản xuất và nhóm nguy hiểm cháy theo công năng. Còn 4 đại lượng chiều cao, diện tích khoang cháy, nhóm nguy cơ phát sinh cháy, xin lỗi, cấp nguy hiểm cháy, kết cấu, bậc chịu lửa của công trình thì xác định được sơ bộ thôi, qua các bước thiết kế sau mình fix được nó. Thì ở cái bảng này các bạn nhìn vào cái ô màu vàng này, ô vàng trên cùng thì mình đề là các bước thiết kế. Các bước thiết kế nhé. Mình kéo theo cái dòng thời gian này thì các bạn nhìn thấy nó có 3 màu rõ rệt này. Đó là màu phấn hồng này, màu ở đây tạm gọi là màu xanh này, và đây là tạm gọi là màu đất sét đấy. Nó có 3 màu thì các bạn nhìn thấy là các bước thiết kế ở đây là chia thành 3 bước. Đấy. 1. Xác định 7 thông số đầu vào. Thứ hai, ta đi thiết kế tổng mặt bằng, đây là bước thứ hai. Và bước thứ ba, ta đi thiết kế chi tiết. Đấy. Chính là cái dòng thời gian mà của cái video clip hôm nay bài số 4 muốn nói. Sau này các bạn xem, các bạn cũng nhìn, các bạn nhìn từ trái sang phải các bước như nào rồi các bạn thực hành đúng như thế thôi là các bạn sẽ thiết kế được phần kiến trúc. Thì mình mong muốn các bạn mới bước chân vào con đường tư vấn thiết kế phòng cháy chữa cháy
xem video clip này và sẽ đạt được những gì mình mong muốn về thiết kế kiến trúc trong hồ sơ thẩm duyệt phòng cháy chữa cháy. Rồi mình tiếp tục nói tiếp. Ở cái ô dưới này mình bôi màu tím hồng này là nội dung cần quan tâm. Nội dung cần quan tâm thì khi mà kéo có dòng thời gian này, các bạn nhìn thấy các cái chữ mà mình ghi, các cái ô màu trắng này, chính là những cái nội dung mà mình giải thích thêm, hoặc mình đi sâu, hoặc là mình lướt qua nếu như nó đơn giản. Đây, chỗ nào đơn giản mình ghi là đơn giản. Ví dụ phần thiết kế lối vào trên cao nó đơn giản thì cái nội dung cần quan tâm dòng trong đây đơn giản ta bỏ qua. Thiết kế lối lên mái cũng đơn giản. Đây, nội dung cần quan tâm đơn giản ta bỏ qua. Thì ta kéo xuống dưới nữa chúng ta sẽ thấy ba cái ô dưới cùng thì tôi để là bài số 1, bài số 2, bài số 3, nghĩa là các bài số 1, số 2, số 3 mà tôi đã post lên ở 3 video clip trước đó. Còn cái con số bôi đậm ở đây chính là các mốc thời gian trong video clip. Thì các mốc thời gian trong video clip thì khi các bạn giải quyết các vấn đề của các bước thiết kế ở trên, các bạn hãy xem lại các mốc thời gian mà tôi đã trình bày trong các video clip bài 1, bài 2, bài 3. Ví dụ đại lượng thứ nhất của 7 thông số đầu vào là công năng, thì tôi kéo xuống, các bạn nhìn vào đây ở mốc thời gian 4 phút 57 của bài số 1 thì các bạn bấm vào và bắt đầu xem tôi nói về công năng như thế nào. Ví dụ số tầng đây, tôi kéo xuống thì các bạn nhìn thấy ở mốc thời gian là 10 phút 00 bài số 1. Ví dụ diện tích khoang cháy tôi kéo xuống thì đây là 11 phút 35 bài số 1. Tương tự như thế, tôi kéo sâu hơn nữa, cái đại lượng cấp nguy hiểm cháy kết cấu của nhà kéo xuống đây thì bài số 1 cũng trình bày và bài số 2 cũng trình bày. Bài số 1 ở mức trình bày sơ bộ hơn và bài số 2 ở mức trình bày sâu hơn một chút, thì đều có các mốc thời gian là 18 phút 14 giây và 8 phút 25 giây, vân vân. Rồi đến bước thiết kế tổng mặt bằng, rồi đến bước thiết kế chi tiết thì đều có các mốc thời gian của bài số 3. Thì trong video clip này tôi không nhắc đến nữa, mà tôi sẽ trình bày cái cách để cùng học qua cái bài số 4 này. Thì khi thiết kế ở bước nào thì các bạn nhìn xuống cái mốc thời gian của bài số mấy cụ thể tương ứng để các bạn xem. Để các bạn sẽ nắm được nội dung chi tiết. Tại vì nếu như nhắc lại nữa thì nó rất là rườm rà, mặt khác nó không có gì mới và lại mất thời gian để trình bày những cái việc khác mà sẽ nói trong cái bài này. Thì tôi sẽ đính kèm cái file này, cái file Excel này trong cái mục chia sẻ, đính kèm với cái video clip của bài số 4 này để các bạn download về và cùng thực hành cùng với tôi. Ở đây có những đại lượng, có những yếu tố mà các bài số 1, số 2, số 3 chưa nói rõ hoặc chưa đi sâu, thì trong bài này tôi sẽ giải quyết bằng ví dụ cụ thể để các bạn hiểu rõ hơn, nắm chắc hơn các bạn nhé. Tôi bắt đầu đi từ đầu. Ở mục 7 thông số đầu vào thì tôi thấy là cái đại lượng chiều cao của công trình tôi cần phải giải thích rõ hơn với các bạn. Tại trong các clip trước là nói nó chưa cụ thể lắm về cái vấn đề chiều cao của công trình. Chiều cao của công trình tôi gạch chân ở đây thì là yếu tố mà
chúng ta chỉ mới xác định được sơ bộ ở cái bước 1 thôi, ở bước thiết kế 1 thôi. Nghĩa là khi lập lên 7 thông số đầu vào thì chúng ta chỉ xác định được sơ bộ yếu tố chiều cao của công trình thôi. Để tôi nghĩ qua cái màn hình AutoCAD, tôi ví dụ cho các bạn. Cái chiều cao của công trình này là ý nói thứ nhất là đối với cái nhóm nhà mà xác định cái chiều cao thông qua cái gọi là chiều cao phòng cháy chữa cháy. Chiều cao của nó được xác định thông qua cái đại lượng gọi là chiều cao phòng cháy chữa cháy. Thì cái chiều cao phòng cháy chữa cháy của nó được xác định là cái mép dưới của cái ô cửa của tầng trên cùng các bạn đo xuống cốt nền, mép dưới các bạn, ví dụ đây là ô cửa, đây là ô cửa sổ của tầng trên cùng, không tính tầng kỹ thuật. Đấy, thì nó chính là cái mép dưới, chính là cái mép dưới thì các bạn đo nó xuống. Thì đây là cái đại lượng chiều cao phòng cháy chữa cháy của công trình. Nó được thể hiện ở yếu tố chiều cao công trình đối với cái nhóm nhà này. Hoặc nếu như tầng trên cùng không có cửa sổ thì các bạn lấy trung bình của trần và sàn MHP gióng ra đều một cao độ, từ cao độ đó bạn dim dưới được một đại lượng này, thì đấy là chiều cao phòng cháy chữa cháy của công trình. Đấy là với cái nhóm nhà, ví dụ chung cư chẳng hạn, nhà văn phòng chẳng hạn. Thế còn đối với cái nhóm nhà xưởng thì cái việc xác định chiều cao của công trình nó như thế này. Ví dụ có cái nhà xưởng mặt cắt ngang ví dụ này đi, thì cái chiều cao công trình ở đây nó được xác định bằng cái chiều cao trung bình của điểm cao nhất của mái và chiều cao của điểm thấp nhất của mái. Lấy hai cao độ này chia đôi nữa thì là chiều cao của nhà. Ví dụ điểm thứ nhất, điểm thứ hai, đây chính là cái đường cao độ chiều cao trung bình của nhà. Thì từ cái giá trị này dim xuống thì đây chính là cái đại lượng chiều cao của nhà này. Chiều cao của nhà. Thì cái cách xác định chiều cao của công trình là như thế. Cách xác định là như thế các bạn nhé. Ta quay trở lại cái dòng thời gian mà tôi đang trình diễn đây. Thì đây tôi nói rõ là tôi có ghi chú là giải thích rõ hơn về chiều cao của công trình. Thì hôm nay tôi giải thích cho các bạn tìm hiểu cho nó rõ hơn. Tôi coi lại mấy cái clip kia mình nói nó chưa rõ ràng lắm. Cái bài này là có đính chính và giải thích nó rõ hơn. Về số tầng của công trình thì các bạn xem ở phút thứ 10 của bài số 1. Thiết kế phòng cháy chữa cháy từ A đến Z. Đó. Diện tích phòng cháy các bạn xem ở phút thứ 11 giây 35 bài số 1. Hạn sản xuất các bạn xem ở phút thứ 13 giây 42 ở bài số 1. Vân vân. Chúng ta kéo tiếp này. Cho đến hết cái phần hồng này, cái phần phấn hồng này.
chính là cái phần 7 thông số đầu vào ấy. Như thế là tôi đã nói qua về 7 thông số đầu vào rồi các bạn nhé. Thế sau khi mà các bạn liệt kê ra được 7 cái thông số đầu vào ấy, thì các bạn hãy tự lập cho mình một cái bảng, có thể là Excel gì đó. Cột đầu tiên là số thứ tự này, cột thứ hai là các công năng hoặc là các hạng mục công trình này. Các bạn ghi các hạng mục công trình mà các bạn đang thiết kế phòng cháy cháy vào. Rồi là các cột sau các bạn ghi 7 cái thông số đầu vào của nó vào. Thì cái bảng này sau khi hoàn thiện những cái bước thiết kế cuối cùng thì các bạn hoàn thiện cái bảng này và các bạn dán nó vào trong cái bản vẽ, các cái bản vẽ đầu phần thuyết minh kiến trúc, để cho những người thẩm duyệt, người có chức năng kiểm tra, người ta xem, người ta có cái nhìn tổng thể, các hạng mục công trình đây, các thông số đầu vào đây. Tôi đi tiếp theo về phần thiết kế tổng mặt bằng. Thì cái phần thiết kế tổng mặt bằng này về cơ bản các mục nhỏ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tôi vẫn để giống như của cái video clip của bài số 3 về thiết kế tổng mặt bằng. Tuy nhiên tôi sẽ giải thích rõ hơn và đi sâu hơn một chút để chúng ta cùng nắm chắc, nắm rõ. Thì có một số bạn xem clip thì cũng nhắn tin là comment để hỏi một số những cái vấn đề mà mình chưa rõ. Ở đây là chúng ta đang tương tác ở cái mảng màu xanh nhạt, nghĩa là thiết kế tổng mặt bằng, thì được coi là bước thiết kế số 2. Vậy thì khi mà tương tác thì đi đến ô nào thì các bạn cùng nhìn cái ô màu tím ở đây bên trái thì mình gióng sang các cái nội dung mà mình sẽ tương tác với nhau để làm rõ cái vấn đề đó nó ở phần dưới này. Đó. Về phần thiết kế tổng mặt bằng thì bước đầu tiên là cái việc bố trí các cái gian phòng, bố trí các cái công năng, các phòng chức năng, các cái hạng mục công trình cần phải có của một công trình. Đó. Rồi là việc thiết kế cái quy mô của nó sẽ có bao nhiêu người làm việc trong đó, thì nó là cái con số, cái thông số để mà mình xác định các cái yếu tố cần phải thiết kế của phần kiến trúc và phần phòng cháy, chữa cháy, báo cháy sau này nữa. Các bạn nhìn nhé. Cột 1 này, bố trí các gian phòng, nội dung cần quan tâm. Thì ở đây mình viết là cần xác định vị trí các xưởng, kho, văn phòng, vân, số người làm việc trong mỗi nhà. Ta qua cái bản vẽ AutoCAD chúng ta cùng xem nó như thế nào. Ở đây là tôi đang thiết kế cải tạo trình thẩm duyệt một cái công trình. Thì đây là về phần cái đang trong layout, đây đang trong model. Mình sang cái mặt bằng tổng thể của nó mình xem. Tôi vào cái layout mặt bằng tổng thể. Ở layout mặt bằng tổng thể thì phần dưới là tôi để các cái thống kê các chỉ tiêu về kiến trúc. Chỉ tiêu của nó thì cái công trình này nó gồm những hạng mục nào thì mình liệt kê nó vào đây. Liệt kê vào đây này. Các loại nhà xưởng, nhà kho này, cột này, diện tích này, chiều dài, chiều rộng, cột này, mật độ,
Các bạn nhìn cái trên bản vẽ tổng mặt bằng của nó thì ở đây chúng ta nhìn này, đây là đường chính này, là đường chính này, đây là hòa gió này, hướng bắc, đây là cổng vào cổng vào phòng bảo vệ đây này. Đấy. Thì cái việc mà trong bài nói bố trí công năng của các hạng mục công trình như nào, các gian phòng như thế nào, thì đây phòng bảo vệ thì bố trí ở đây. Phòng bảo vệ chắc chắn là phải là cổng rồi, thì không thể ở bên trong được. Đó. Nhà văn phòng điều hành đây, nhà văn phòng điều hành thì bố trí ở đây. Nhà xe đây, nhà xe đây, trạm biến áp đây. Đây là hồ nước phòng cháy chữa cháy, hay gọi là bể nước phòng cháy chữa cháy, bố trí ở đây. Tại sao bố trí ở đây? Tại vì cạnh nó là có con sông, cạnh nó con sông Vàm Cỏ Đông bên cạnh, rất tiện lợi cho việc cung cấp nước dự phòng vào cái hồ nước này. Hồ nước dự kiến là 300 mét khối. Công trình này tương đối các bạn ạ. Công trình này gồm có số 1, nhà xưởng 2, nhà xưởng 3, kho 4, kho 5, kho 6, xưởng 7, kho 8, xưởng 9, nhà hỗn hợp 10, kho 11, kho 12, kho 13, xưởng 14. Nói chung là gần kín đất luôn. Thì đây không phải là công trình mới mà là công trình thiết kế cải tạo. Thiết kế cải tạo. Thì cái đặc thù thiết kế cải tạo là cái hiện trạng nó đã như thế rồi. Mình đến mình chỉ tư vấn để điều chỉnh, thêm cái nọ, bớt cái kia, điều chỉnh cái A, bỏ cái B, để phần kiến trúc nó được như ý, để được thẩm duyệt như ý. Các bạn thấy về các cái công năng cơ bản đã có rồi, thì cái việc mà của cái bước 1 của cái việc bố trí các gian phòng này, hầu như là sự việc đã rồi, ván đã đóng thuyền rồi. Đấy. Công việc tư vấn của ta chỉ là xem hiện trạng và góp ý điều chỉnh, có gì cần phải điều chỉnh bổ sung không nữa. Ví dụ điều chỉnh co giãn để cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy giữa hai cái ông này nó được thỏa mãn. Nếu như không co giãn được thì phải có biện pháp xây bức tường ngăn cháy ở đây. Đó. Hoặc là lắp sprinkler vào hang này. Đó. Hoặc là tạo thêm một số cửa thoát hiểm, tạo thêm một số cửa chống cháy, vân vân. Thì ở đây là cái bước 1, bố trí các gian phòng của cái công trình cải tạo sửa chữa ấy. Thì về cơ bản là nó định hình rồi. Hoặc là có chăng khi mình nhìn trên cái bản vẽ này và cái hiện trạng này, mình sẽ thiết kế một số phương án chẳng hạn, một số phương án mới chẳng hạn. Sang cái bước 2 là phân hạng sản xuất cho nhà và gian phòng. Thế như ở vậy tôi nói là nó chỉ đúng với nhóm nhà F5 thôi, còn các nhóm khác là không hạng sản xuất nha các bạn nhé. Thì các bạn nhìn cái thời gian 14 phút 30 giây ở bài số 3 thì các bạn đọc, các bạn mới nhìn vào 14 phút 30 giây ở bài số 3
để đọc về phân hạng sản xuất cho nhà và văn phòng nhé. Mục số 3, thiết kế đường nội bộ bể nước phòng cháy chữa cháy phòng thường trực. Thì các bạn xem ở cái thời gian 28 phút 07 giây của bài số 3 nhé. Cho nó rất là chi tiết đó rồi. Nó rất là chi tiết. Thì phần này là dựa trên cái bản vẽ thì cho nó trực quan một chút. Thì đây các bạn thấy thiết kế đường nội bộ đấy. Đường nội bộ chính là đường bên trong công trình này, đường ngang, đường dọc, đường đằng sau, đường đằng trước, rồi là phòng bảo vệ đây, phòng thường trực đây, hồ nước phòng cháy chữa cháy đây, bãi đỗ xe chữa cháy đây. Đấy. Thì các cái nội dung này đã được nói ở bài 3 rồi, ở thời gian 28 phút 07 giây. Các bạn cùng xem. Tiếp theo, ở bước 4, kiểm tra khoảng cách phòng cháy chữa cháy và bậc chịu lửa của công trình. Thì đã nói ở thời gian phút thứ 39, giây thứ 37, bài số 3. Các bạn cùng xem. Tuy nhiên là ở đây tôi có đánh dấu nội dung cần quan tâm. Thì chỗ này mình nói cụ thể một chút nữa là cái bước này thì là chúng ta có nhiệm vụ là từ cái bậc chịu lửa sơ bộ này, ở 7 thông số đầu vào này, từ cấp nguy hiểm cháy kết cấu 7 thông số đầu vào này. Đấy. Từ diện tích khoang cháy của 7 thông số đầu vào này, từ chiều cao sơ bộ ở 7 thông số đầu vào này. Chúng ta mới chọn ra được, chúng ta mới tìm ra được một cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy giữa các hạng mục công trình với nhau, mà đã nói ở bài 3 rồi đấy, 39 phút 37 giây. Đấy. Tìm được cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy giữa các hạng mục công trình với nhau để điều chỉnh cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy đấy nó hợp lý so với quy định của bảng E1 và bảng E2 của quy chuẩn 06. Thế còn khi mà áp lấy các thông số này, các thông số sơ bộ mà không thay đổi được ấy, mà dẫn đến việc là để cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy ấy, nó vô lý quá, nó lớn quá, nó nhỏ quá, nó ảnh hưởng đến cái nhiệm vụ sản xuất kinh doanh của nhà máy sau này đi vào hoạt động, hoặc nó ảnh hưởng đến cái đầu bài ra của chủ đầu tư, hoặc những yếu tố điều kiện biên khác, thì ta phải chỉnh sửa, ta phải điều chỉnh 4 cái yếu tố này: cấp nguy hiểm cháy kết cấu, điều chỉnh bậc chịu lửa, điều chỉnh diện tích lớn nhất trong một khoang cháy, điều chỉnh chiều cao lớn nhất cho phép, để chúng ta ra được một cái bậc chịu lửa, để ra được một cái bậc chịu lửa phù hợp và một cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy phù hợp giữa các khối nhà. Thì chắc chắn ở cái bước này ấy, là bốn cái đại lượng sơ bộ này phải điều chỉnh rồi, chứ không tự nhiên mà vừa vào bắt tay mà phát chúng ta xác định sơ bộ mà nó đúng được luôn đâu các bạn. Phải lắp các trường hợp vào bảng E1 và bảng E2 ấy để điều chỉnh. Thì cái vấn đề lắp và điều chỉnh như thế nào thì tôi đã nói ở cái bài số 3 này rồi. Bài số 3, 39 phút 37 giây. Thì các bạn cùng ôn tập lại các bạn nhé. Hoặc bạn nào xem lần đầu thì cũng có thể vào để xem luôn. Đấy. 39 phút 37 giây. Tiếp theo, cái việc kiểm tra khoảng cách phòng cháy chữa cháy và các lỗ mở mặt ngoài công trình ấy, thì về cơ bản cái ý nghĩa của nó cũng như là cái bước số 4 thôi. Chỉ có khác một điều là ở cái bước số 4 ấy thì cái đại lượng điều chỉnh là bậc chịu lửa và khoảng cách phòng cháy chữa cháy. Nhưng ở bước 5 này thì cái đại lượng, cái yếu tố điều chỉnh, hai yếu tố động điều chỉnh ấy, thì lại là cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy và
diện tích các lỗ mở của mặt ngoài và giới hạn chịu lửa của các bức tường mặt ngoài, mà chúng ta sẽ phải tra bảng E3 và bảng E4A và bảng E4B trong quy chuẩn 06. Thì vấn đề này tôi cũng nói rất kỹ ở thời gian phút thứ 59 của bài số 3. Bài số 3 thiết kế phòng cháy chữa cháy từ A đến Z rồi. Vấn đề này tôi đã nói tương đối kỹ ở bài số 3 rồi. Đấy, thế thì tóm lại ở cái bước 4 và bước 5 này thì các cái yếu tố động như sau này: khoảng cách phòng cháy chữa cháy là 1 này, bậc chịu lửa là 2 này. Đi vào chịu lửa thì sang cột 5 này sẽ có là các cái giới hạn chịu lửa của các bức tường ngoài, rồi là cái tỷ lệ diện tích lỗ mở trên diện tích của bức tường ngoài, đã nói ở đây rồi. Thì chúng ta cùng điều chỉnh cho nó hợp lý, với một cái ưu tiên là ở cái bước 5 này của cái việc thiết kế tổng mặt bằng này, thì cái yếu tố mà theo đánh giá của tôi, yếu tố được ưu tiên nhiều hơn chính là khoảng cách phòng cháy chữa cháy. Còn cái yếu tố là các cái lỗ mở thì cái mức độ ưu tiên kém hơn, tại vì là về cái đại cục của cái việc bố trí các công năng trên tổng mặt bằng thì cái khoảng cách phòng cháy chữa cháy nó rất quan trọng. Xê ra dịch vào bao nhiêu nó ảnh hưởng rất là nhiều, ảnh hưởng đến mỹ quan, ảnh hưởng đến vấn đề kỹ thuật, ảnh hưởng đến yếu tố hiệu quả tài chính của dự án. Nên là những cái ông tiểu tiết như các lỗ mở hoặc là cái việc đảm bảo giới hạn chịu lửa của tường ngoài thì chúng ta sẽ phải phụ thuộc vào cái ông khoảng cách phòng cháy chữa cháy thôi. Nếu có gì điều chỉnh thì điều chỉnh ở những cái tiểu tiết để giữ cái đại cục. Cái việc mà bảo vệ các cái lỗ mở này thì có thể bố trí bổ sung vào bằng các cái cửa chống cháy, các cái van chống cháy, hoặc là xây một số bức tường chống cháy để tăng cái giới hạn chịu lửa của cái tường. Thì về chi tiết thì các cái chuyên đề sau tôi sẽ có những cái ví dụ cụ thể. Còn cái đại cục ở đây thì nó là như thế, đại cục là như thế. Các bạn nhìn vào cái phần tham chiếu của nó sẽ là ở thời gian phút thứ 59 của bài số 3 các bạn nhé. Phút thứ 59 của bài số 3 nhé. Các bạn cùng tập lại nhé. Phần số 6 và phần số 7 là phần đơn giản, rất đơn giản. Thiết kế lối vào từ trên cao và thiết kế lối lên mái thì đều đã trình bày ở trong bài số 3 rồi. Ví dụ thiết kế lối vào từ trên cao ở thời gian thứ 1 giờ 28 phút 28 giây. Thiết kế lối lên mái ở 1 giờ 31 phút. Thì nó rất đơn giản rồi. Và chúng ta cùng đi qua cái này. Các bạn nào chưa đọc thì các bạn vào xem cũng rất là dễ hiểu rồi. Đó. Thế vậy là từ nãy giờ chúng ta qua được 2 bước này các bạn nha. Trên dòng thời gian của việc thiết kế chúng ta qua được 2 bước này. Nhắc lại này. 1 là các bạn liệt kê 7 thông số đầu vào. Bước thứ 2 là các bạn thiết kế tổng mặt bằng. Thì chúng ta cũng vừa xong rồi nha. Bây giờ chúng ta đi vào thiết kế chi tiết. Thiết kế chi tiết cho từng cái công trình nhỏ trong một cái dự án lớn này, hoặc là từng cái gian phòng, từng cái nhà xưởng trong một công trình. Thì cái thiết kế chi tiết ở đây nghĩa là như nào? Nghĩa là ví dụ các bạn nhìn này, ở đây chúng ta liệt kê các cái hạng mục công trình theo công năng, ví dụ như xưởng sản xuất này, kho này, văn phòng này, nhà ăn này. Thì đây chính là 4 cái yếu tố để chúng ta phải thiết kế chi tiết. Xưởng sản xuất phải thiết kế chi tiết này, kho này, văn phòng này, nhà ăn này phải thiết kế chi tiết. Thế còn những cái phụ trợ như phòng bảo vệ này, phòng bảo vệ này, nhà xe này, thì chúng ta chỉ vẽ qua mặt bằng rồi 1-2 mặt cắt để biểu thị cái hình dáng, kích thước và cái vị trí của nó trên tổng mặt bằng thôi, chứ còn không phải thiết kế để bảo vệ phòng cháy chữa cháy cho những cái yếu tố này. Yếu tố phụ trợ thôi.
chúng ta cùng trở lại cái bảng của chúng ta. Thiết kế chi tiết thì cũng như bài số 3, tôi vẫn giữ nguyên là 6 cái tiểu mục trong cái thiết kế chi tiết cho công trình, cho nhà và cho gian phòng. Thì cái tiểu mục nhỏ của thiết kế chi tiết là thiết kế diện tích khoang cháy. Thiết kế diện tích khoang cháy này. Thì chúng ta cùng kéo xuống xem, tham chiếu xem là bài nào đã giải quyết nó rồi. Thì đây, bài số 3 ở thời gian 1 phút 32 giây, 1 giờ 32 phút 03 giây trong bài số 3. Rồi là tiểu mục thứ 2, chọn cấp nguy hiểm cháy kết cấu. Chọn cấp nguy hiểm cháy kết cấu thì ở 1 giờ 39 phút 19 giây. Đó. Đây, chúng ta cùng xem những cái nội dung cần quan tâm. Ở đây tôi đánh dấu như thế nào. Thì tôi có ghi là từ bậc chịu lửa sẽ xác định, từ bậc chịu lửa xác định ở bước 2 này. Từ bậc chịu lửa xác định ở bước 2 nghĩa là cái bước mà thiết kế tổng mặt bằng ấy. Thì chúng ta chốt cái diện tích khoang cháy. Chốt luôn cái diện tích khoang cháy. Chốt diện tích khoang cháy theo quy định của quy chuẩn 06 thôi. Ví dụ trên một cái công năng, trên một cái mặt bằng, trên một cái mặt bằng thì chúng ta cùng chia khoang cháy như thế nào. Chốt diện tích khoang cháy như thế nào. Thì ở đây trong quy chuẩn ấy, định nghĩa khoang cháy ấy, là các cái phần không gian được ngăn cách bởi tường ngoài này. Thứ nhất là yếu tố tường ngoài. Đầu tiên là yếu tố tường ngoài. Sau đó là các cái tường ngăn cháy loại 1 ở phía bên trong. Ví dụ như cái nhà xưởng này của tôi đây. Cái nhà xưởng này của tôi nhé. Một chiều là 48 m. Một chiều là 48,8 m. Thế thì nếu như không có gì thay đổi ấy, nghĩa là không có tường ngăn cháy loại 1 ở trong này, thì cái khoang cháy của tôi là cả một cái ô lớn này. Đấy. Cách tính diện tích khoang cháy là lấy cái mép trong, cái chu vi bên trong, cái chu vi của cái tường trong, đi quanh chu vi quanh nữa, thì tính cái đường bên trong để tính cái diện tích khoang cháy. Thì trong cái phụ lục H của quy chuẩn 06 ấy, người ta cũng đã quy định rõ rồi là nhà bậc chịu lửa 4 rồi là cấp nguy hiểm cháy SC0 hay SC1 hay là nhà bậc chịu lửa 3, đối với trường hợp 1 tầng, 2 tầng, 3 tầng thì diện tích khoang cháy tối đa nó được là bao nhiêu? Tôi mình qua cái quy chuẩn 06 xem. Đây bảng 9 đây. Thì ở đây nó có cái đại lượng gọi là diện tích cho phép lớn nhất của một tầng nhà trong phạm vi một khoang cháy đây. Tính bằng mét vuông đấy. Thì bạn cùng xem. Cho ví dụ hãng sản xuất C, công trình hãng sản xuất C, chiều cao lớn nhất cho phép là 24 m. Bậc chịu lửa 3, cấp nguy hiểm cháy là SC0 hoặc SC1. Thì nếu như nhà đến 1 tầng thì diện tích khoang cháy lớn nhất được phép 25.000 m². Nếu như nhà 2 tầng thì diện tích khoang cháy lớn nhất chỉ còn 10.400 m² thôi. Nếu như nhà 3 tầng thì diện tích khoang cháy lớn nhất chỉ còn là 5.200 m² thôi. Thì tôi mới trở lại cái mặt bằng này vừa xem. Giả sử những cái ô này của chúng ta diện tích là 25.000 m² đi. Thì giả sử diện tích 25.000 m² các bạn nhé. Thì giả sử 25.000 m² nhé. Và cái ông này, tôi ghi chú đây. Bậc chịu lửa của nhà xưởng là bậc 4 này. Các bộ phận chịu lực: cột dầm tường R15, tường ngoài không chịu lực E15, sàn tầng RE15, dàn dầm R15. Rồi tiếp,
Cấp nguy hiểm cháy của công trình là S0. Đây, cấp nguy hiểm cháy của công trình S0 nhé. Thì tôi giả sử cái ông này diện tích phòng cháy đây đúng 25.000 m² thôi, thì ông đấy sẽ chỉ đúng với trường hợp ông ấy một tầng thôi, tại vì là tối đa rồi. Trở lại cái quy chuẩn của sau ta cùng xem. Đây, hạng C đây, ví dụ như đây chiều cao cho 24 m đây, đây của mình là bậc trị lửa 4 đây, chiều cao cho phép là 18 m đây, cấp nguy hiểm cháy S0 đây. Thì nếu như với một tầng thì ông ấy được 25.000 m², một tầng đây được 25.000 m². Nhưng khi ông ấy lên đến 2 tầng thì ông ấy chỉ còn là 10.400 m² thôi. Và khi ông ấy lên 3 tầng không lên được 3 tầng. Tại vì sao? Tại vì là nhà bậc chịu lửa 4 thì chỉ được tối đa 2 tầng thôi, không lên được 3 tầng. Đây, cái dấu trừ này thể hiện là cái trường hợp này nó không xảy ra, cái trường hợp này không đúng, không xảy ra. Thì quay trở lại cái mặt bằng này, nếu như ông muốn lên 2 tầng, xưởng ông đang 1 tầng, nếu như ông muốn lên 2 tầng, ông muốn thi công một sàn nữa ở đây, thì ông phải có một cái tường ngăn cháy, ông ngăn đôi nữa ra. Có thể là ông ngăn đôi để cho nó nhỏ hơn, để cho nó phải bằng cái giá trị này 10.400 này. 10.400 này. Ngăn đôi vẫn lớn hơn nghe bạn. Tại vì mình đã giả sử là nó 25.000 mà. Ngăn đôi thì nó vẫn lớn hơn 10.400, là phải ngăn một phát nữa. Đấy. Ví dụ vậy. Một ông. Hai ông. Đấy. Để đảm bảo diện tích mỗi một khoang cháy này, mỗi khoang cháy này nó nhỏ hơn cái giá trị trong quy chuẩn cho là 10.400 m². Đấy. Thì đấy là cái ví dụ về việc mà thiết kế diện tích khoang cháy. Các bạn cùng xem và cùng tìm hiểu nhé. Tôi nhắc lại này, giả sử cái mặt bằng này chúng ta đang là 25.000 m², thì nó chỉ đúng đối với cái trường hợp là nhà xưởng này nó đang 1 tầng thôi, 1 tầng thôi, quy chuẩn cho này, đúng trường hợp này, hạng C này, hạng C này, chiều cao nó cho phép 18 m này, bậc trị lửa 4 này, cấp nguy hiểm cháy S0 này. Đó, thì diện tích lớn nhất trong một khoang cháy chỉ là 25.000 m² thôi trong một tầng. Diện tích cho phép lớn nhất của một tầng nhà trong phạm vi một khoang cháy là 25.000 m². Nếu như ông muốn thi công lên 2 tầng thì khoang cháy ông phải nhỏ lại xuống 10.400 m². Thì vậy nói rồi, phải ngăn 2 cái vách vào để đảm bảo mỗi một khoang cháy con này nó không lớn hơn 10.400 m². Thì đấy là cái ví dụ về cái việc thiết kế diện tích khoang cháy. Ở đây, cấp nguy hiểm cháy kết cấu. Cấp nguy hiểm cháy kết cấu thì trong mỗi một cái bản vẽ thiết kế kiến trúc này ta đều phải có một ghi chú như này. Cấp nguy hiểm cháy công trình là S mấy đây, thì đi theo sẽ là cấp nguy hiểm cháy của các cấu kiện con, nó sẽ là K mấy đây. Thì trong trường hợp này tôi đang lấy cấp nguy hiểm cháy kết cấu công trình S0, thì các cấp nguy hiểm cháy của các cấu kiện thành phần đó mà K0. Thì đây chính là việc mà thiết kế cấp nguy hiểm cháy cho các cấu kiện và cho cả công trình ở cái bước 2. Trên bản vẽ là ta chỉ định vào bản vẽ, ta ghi chú thuyết minh vào bản vẽ. Tôi chỉ định các cấu kiện có cấp nguy hiểm cháy là K0, thì cái cấp nguy hiểm cháy của toàn cái công trình, của toàn cái nhà xưởng ấy của tôi sẽ là S0. Sẽ là S0. Đơ mất cái tem. Thì đây chính là cái bước 2.
chọn các nguy hiểm cháy. Đến cái bước 3, thiết kế các cấu kiện, các bộ phận ngăn cháy. Thì chúng ta cùng xem tham chiếu có ở bài 3 đấy, nhưng mà tôi muốn giải thích rõ hơn thì các bạn cùng xem cái phần thiết kế các cấu kiện và các bộ phận ngăn cháy ở trong cái video clip của bài số 4 này nhé. Ở phần nội dung cần quan tâm tôi nói rõ là cần giải thích rõ hơn này. Đấy, thì tôi đi vào cái ví dụ của cái bài học này, của cái công trình này đi. Thiết kế cho các cấu kiện, các cấu kiện thì ở đây là tôi đã chỉ định ở trong cái bảng này. Các bạn cùng xem lại nhé. Thiết kế các cấu kiện và bộ phận ngăn cháy này, chúng ta cùng xem này, các bảng lớn này. Các cấu kiện là gì? Các cấu kiện là khi chúng ta chọn được cái bậc chịu lửa cho cái nhà xưởng của chúng ta thì nó sẽ phải phù hợp với lại cái giới hạn chịu lửa của các cái cấu kiện của cái nhà xưởng đó. Ở đây ví dụ nhà xưởng số 2, số 3, số 7, số 9, số 14, tôi chọn cái bậc chịu lửa là 4 thì theo quy chuẩn 06 các cái cấu kiện thành phần của nó sẽ phải có các cái giá trị giới hạn chịu lửa tương ứng như thế này. Ví dụ như cột thép thì giới hạn chịu lửa phải là R15, chịu lực được tối thiểu 15 phút. Vì kèo mái bằng thép giá trị giới hạn chịu lửa R15, chịu lực được tối thiểu 15 phút. Gạch đất sét nung là của cái tường ngoài chịu lực, giá trị là E15, nghĩa là giữ được ổn định trong 15 phút. Rồi là sàn giới hạn chịu lửa là REI15, nghĩa là chịu lực được, giữ được ổn định được và cách nhiệt trong 15 phút. Thì cái bảng này chính là cái bảng mà thiết kế các cấu kiện của công trình. Đấy. Thì về mặt phòng cháy chữa cháy, thiết kế các cấu kiện sẽ là như này, sẽ là chỉ định các giá trị giới hạn chịu lửa, chứ không phải là chọn tiết diện là bao nhiêu, rồi là mác bê tông là bao nhiêu, mác thép là bao nhiêu, số lượng thanh là bao nhiêu. Cái thiết kế cấu kiện trong thiết kế kiến trúc của phòng cháy chữa cháy sẽ là như thế này, nghĩa là chọn các giá trị giới hạn chịu lửa tương ứng với lại bậc chịu lửa của hạng mục công trình, của nhà, của gian phòng. Đây, thì đây chính là cái thiết kế các cấu kiện. Và tiếp theo các bộ phận ngăn cháy. Các bộ phận ngăn cháy này thì nó sẽ là tường ngăn cháy, hoặc là vách ngăn cháy, hoặc là các cái bộ phận chèn bịt lỗ mở trên tường ngăn cháy và vách ngăn cháy. Thì ở đây chúng ta qua chúng ta về lại cái tổng mặt bằng đi, ta về lại mặt bằng tổng thể đi. Chúng ta mới xem ở đây, tôi phóng lên thì bạn thấy là bạn cũng thấy là cái nhà xưởng 7 này, nhà xưởng 7 nó nằm giữa và sát vách luôn với lại nhà kho 8 và nhà kho 6. Thì theo quy chuẩn 06 khác công năng là phải ngăn cách nhau bằng gì ạ? Bằng tường ngăn cháy hoặc là vách ngăn cháy rồi. Công năng hôm nay là xưởng mà, hôm nay xưởng 7, hôm nay kho 8, hôm nay kho 6. Thì ông xưởng này là khác công năng với hang kho rồi, thì sẽ phải ngăn cách với lại kho 8 và kho 6 bằng tường ngăn cháy hoặc là vách ngăn cháy. Thì tôi vào cái bản vẽ chi tiết của cái kiến trúc của cái xưởng 7 ấy. Xưởng 7 tôi tìm trên layout, tìm layout đây, xưởng 7 đây. Mở đúng cái mặt đứng của nó luôn. Thì đây chính là cái mặt đứng 19 và mặt đứng 91.
Đó. Thì mặt đứng 19 là giáp với lại kho 6, mặt đứng 91 là giáp với lại kho 8. Thì tôi dùng luôn là tôi bố trí luôn là hai bức tường gạch chiều dày 200, xây cao từ nền cho đến mái, thì nó sẽ là tường ngăn cháy loại 1 các bạn. Tường gạch dày 200 nó sẽ là tường ngăn cháy loại 1. Và trên các bức tường này các bạn nhé, là không có lỗ mở này. Tuyệt đối không có lỗ mở. Giới hạn chịu lửa hoàn toàn của tường ngăn cháy loại 1 này. Nếu như có lỗ mở thì sẽ phải có các cửa chống cháy tại các lỗ mở. Nhưng ở đây vì không có nhu cầu đi lại, không có nhu cầu gì để thông gió, nên là tôi xây bệt luôn, xây kín luôn cho nó vừa kinh tế vừa đảm bảo kỹ thuật, không cần phải chèn bịt lỗ mở gì cả. Thì đây chính là cái việc mà thiết kế các bộ phận ngăn cháy đấy. Thiết kế các bộ phận ngăn cháy, chính là mục 3 này. Thiết kế các bộ phận ngăn cháy. Thế còn cái thiết kế cấu kiện thì tôi vừa nói trước rồi, chính là chọn giới hạn chịu lửa cho các cấu kiện này. Và đây là thiết kế bộ phận ngăn cháy. Ví dụ như mà trên cái bức tường này mà cần phải có một cái lối đi thông giữa xưởng và kho, thì phải có cửa ngăn cháy để chèn bịt cái lỗ mở này. Tương ứng với tường ngăn cháy loại 1 thì ở đây sẽ phải có cái cửa ngăn cháy phù hợp với nó theo trong quy chuẩn 06 quy định. Chúng ta cùng vào mình trở lại quy chuẩn 06 xem một chút. Nói như thế nào? Mình nhớ đâu đó là bảng 2 hay bảng 3 thì bảng 2, bảng 3. Đây bảng mấy nhỉ? Đây bảng 6, bảng 5, bảng 4, bảng 3, bảng 2. Đây thì đây. Bảng 1. Ở bảng 1 này thì sẽ là quy chuẩn 06 liệt kê lên các giới hạn chịu lửa của các bộ phận ngăn cháy. Ví dụ như tường ngăn cháy loại 1 này, RI là 150, tường ngăn cháy loại 2 RI 45. Ở bảng 2 ấy, liệt kê lên là cái giới hạn chịu lửa của các cái bộ phận chèn bịt của bộ phận ngăn cháy. Nghĩa là gồm các cái cửa đi ngăn cháy và cửa sổ ngăn cháy, hay là cửa nóc ngăn cháy, hay là màn ngăn cháy. Đấy, thì các giá trị như sau. Cái giới hạn chịu lửa của cái cửa ngăn cháy loại 1 thì nó là EI 60, loại 2 sẽ là EI 30. Thế còn ở dưới là cái bảng 3. Ở bảng 3 thì nó là cái của các cái khoang đệm ngăn cháy. Đệm ngăn cháy thì ta cùng xem nó có cái chỗ mà nó nói về cái sự phù hợp. Cái sự phù hợp. Đây. Cái sự phù hợp thì đây là cái chỗ mà nó nói về cái yêu cầu đối với các bộ phận của khoang đệm ngăn cháy đây. Cùng xem một tí nữa. Ở đây các bạn này. Các bạn nhìn vào cái bảng 1 này, nhìn cái bảng 1 để xem cái sự phù hợp này. Thì khi đi với tường ngăn cháy loại 1 thì sẽ phải là cái bộ phận chèn bịt lỗ mở loại 1 và khoang đệm ngăn cháy loại 1. Khi đi với tường ngăn cháy loại 2 thì sẽ là loại bộ phận chèn bịt lỗ mở loại 2 và khoang đệm ngăn cháy loại 2. Tương tự như thế đối với vách ngăn, vân vân. Đây là cái sự phù hợp. Tương ứng chứ không phải ở đây là
không phải là chúng ta làm một cái tường ngăn cháy ở đây nha, làm tường ngăn cháy loại 1 ở đây. Đấy, tường chạy 1 đây, ví dụ như trên bản vẽ đấy. Đây, xong chúng ta trổ một cái lỗ ở đây, trổ một cái lỗ, trổ cái lỗ ở đây. Đấy. Xong rồi chúng ta ngăn cái lỗ này, dùng bộ phận chèn bịt lỗ mở này bằng cái cửa ngăn cháy loại 2 thì không được, không chơi cái đấy. Ở đây đã là tường ngăn cháy loại 1 thì phải tương ứng với nó là cửa ngăn cháy loại 1 đi kèm các bạn nhé. Cái sự phù hợp như vậy như thế. Đi kèm với tường ngăn cháy loại 1 đây thì phải có cửa ngăn cháy loại 1 và tương ứng là khoang đệm ngăn cháy loại 1. Thì cái cách thiết kế là như thế. Cách thiết kế là như thế các bạn nhé. Này, thiết kế các cấu kiện và các bộ phận ngăn cháy. Rồi, xong luôn. Qua phần này, đến phần 4 là thiết kế đường thoát nạn. Thiết kế đường thoát nạn thì được thể hiện ở bài số 3. Thời gian 1 giờ 41 phút 52 giây. Thiết kế đường thoát nạn. Thì các bạn cùng tìm hiểu ở bài số 3 nhé. Cùng tìm hiểu cách thiết kế như thế nào ở bài số 3. Có bao nhiêu lối thoát nạn? Có bao nhiêu lối thoát nạn này? Rồi đường thoát nạn khoảng cách như thế nào? Thì các bạn tìm hiểu ở bài số 3 nhé. Bài số 3 nói rất kỹ rồi. Bài số 3 nói rất kỹ. Thì tiện đây trong cái công trình này, thì tôi lấy ví dụ để các bạn xem được cái đường thoát nạn trong một cái nhà xưởng cụ thể. Có rất nhiều nhà xưởng, nhưng mà tôi lấy ví dụ một nhà xưởng số 7 đi. Bằng đứng nói thế nào. Đây là mặt bằng của nhà xưởng số 7 mà vừa nãy chúng ta vừa xem hai cái bức tường ngăn cháy loại 1 của nó đối với hai xưởng, hai kho hai bên ấy. Đây chính là hai bức tường ngăn cháy loại 1. Hai tường ngăn cháy loại 1. Thế thì cửa mặt trước mặt sau nó có hai cửa D3. Hai cửa D3 nó là cửa lùa thì vấn đề này tôi nói thêm một chút là quy chuẩn 06/2002 thì không cho cái lối thoát nạn này được dùng cửa lùa này. Lối thoát nạn này không được dùng cửa lùa này. Không được dùng cửa lùa. Nhưng mà cái quy chuẩn 06 điều chỉnh của 2003 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 12 năm 2022. Quy chuẩn 06 điều chỉnh của 2023. Tôi nói lại nhé. Quy chuẩn 06/2022 thì không cho các lối thoát nạn này được dùng cửa lùa mà phải là cửa mở, chỉ do cửa mở thôi. Nhưng quy chuẩn 06/2023 điều chỉnh thì cho phép dùng cửa lùa và cả cửa cuốn nữa. Nó điều chỉnh nên là giống để đây là cửa lùa đây. Trước là không được nữa. Trước là bắt buộc phải cửa mở theo hướng thoát nạn. Thì đây tôi xác định là công trình mặt bằng của cái xưởng số 7 đây. Số 7 đây. Có hai lối thoát nạn phân tán sang hai bên này. Các bạn nhìn cái dòng chữ nhà xưởng có tối đa 10 người làm việc này. Nhà xưởng có tối đa 10 người làm việc. Chính là cái ý này. Có tối đa 10 người làm việc đấy. Chính là cái ý mà trên cái dòng thời gian này. Chúng ta quay trở về. 7 cái thông số đầu vào ấy. Không, chúng ta thiết kế tổng mặt bằng này. Chính là cái ý này. Có bao nhiêu số người làm việc này. Số người làm việc trong mỗi nhà này. Chúng ta hoạch định là có bao nhiêu người làm việc trong mỗi nhà. Thì chúng ta ghi chú nó vào. Chúng ta ghi chú luôn vào mặt bằng. Ghi chú luôn vào cái mặt bằng. Nó dễ nhìn. Cái chữ để hơi tương đối một chút để cho nó dễ nhìn. Nhà xưởng bằng ngoặc có tối đa 10 người làm việc.
Thì ở đây là cái tính cái chiều dài của cái đường thoát nạn về hai cửa này. Để thuyết minh tính đây. Tính toán kiểm tra khoảng cách thoát nạn của nhà xưởng số 7 này. Khối tích của nhà bằng 10.718 4 mét khối, nhỏ hơn 15 mét khối. Đây là cái giá trị mà trong cái bảng G3, trong bảng G3 của quy chuẩn 06. Nên khoảng cách từ chỗ làm việc xa nhất đến lối thoát nạn gần nhất của nhà xưởng số 7 là L1 bằng L2 bằng 25,68, nhỏ hơn 40 mét, thỏa mãn yêu cầu của quy chuẩn 06. Trong trường hợp bố trí mật độ thoát hiểm từ 3 đến 5 người trên 1 mét vuông. Trong cái bảng G3 các bạn nhé. Thì cái yếu tố này là cái phần tính này là trong cái bài số 3 đã nói rất kỹ rồi. 13 1 giờ 41 phút 52 giây nói rất kỹ cái này. Tiếp tục chúng ta nói về phần thông gió hút khói. Thông gió hút khói thì ở bài số 3 thời gian 1 giờ 55 phút 58 giây tôi cũng đã nói rất rõ về cái phần tính toán về thông gió tự nhiên các bạn nhé. Các bạn lưu ý thôi, thông gió tự nhiên nghĩa là sử dụng các điều kiện sẵn có của công trình để chúng ta thông gió tự nhiên và để tránh phải rơi vào cái trường hợp mà phải dùng thông gió cưỡng bức, hút khói cưỡng bức. Thì các bạn xem kỹ cái bài số 3 ở thời gian 1 giờ 55 phút 58 giây. Tuy nhiên ở đây trong cái phần nội dung cần quan tâm ấy, tôi có nốt ở đây là giải thích rõ hơn trong cái bài 4 này. Đấy. Có những trường hợp mà không thông gió tự nhiên được thì sao? Liệu có phải lắp tăng áp hút khói hay không? Và khi nào thì không phải lắp? Thế thì chúng ta cùng đi chúng ta tìm hiểu tiếp các bạn nhé. Mình quay lại cái bản vẽ này. Đây. Ví dụ chúng ta quay lại cái bản vẽ của cái nhà xưởng 7 đi. Đó. Thế bây giờ ông là hai cái bức tường đặc rồi. Đây. Tường gạch D200 xây cao từ nền đến mái. Đây. Thì không thể đâu mà lấy được hai cái bức tường đối diện như ở trong phụ lục D bảo vệ chống khói. Phần ghi chú ấy, cho phép thông gió tự nhiên khi mà hai bức tường đối diện cách nhau không quá 40 mét thì cho phép mở các lỗ cửa sổ theo quy định của quy chuẩn ấy. Nghĩa là mép trên không thấp hơn 2,5 mét và mép dưới cửa không cao hơn 1,5 mét. Đấy. Rồi là điều kiện nữa là cứ 1 mét chiều dài tường này phải có 0,24 mét cửa sổ thì đáp ứng đủ như thế thì mới là thông gió tự nhiên nhé. Thế thì chúng ta cùng tìm hiểu là có những trường hợp mà không có thông gió tự nhiên của nhà xưởng nhưng mà chúng ta vẫn tìm các cái điều khoản khác của quy chuẩn 06 để chúng ta đưa về cái trường hợp là sẽ không phải lắp cái hệ thống tăng áp hút khói. Tại vì xin thưa các bạn là lắp cái hệ thống nó rất là tốn tiền, cực chẳng đã mới phải lắp. Đấy. Thế thì trong cái bài số 4 này sẽ đi cao hơn một chút, về cái việc giải quyết thông gió. Thế còn bài 1, bài 2, bài 3 thì tôi có nói về thông gió tự nhiên để khỏi phải lắp tăng áp hút khói thôi. Thế nhưng mà ở đây thì cao hơn nữa là không có thông gió tự nhiên nhưng vẫn không phải lắp tăng áp hút khói. Thế chúng ta cùng đi vào quy chuẩn 06 các bạn nhé. Cùng vào quy chuẩn 06 chúng ta xem những trường hợp nào thì phải lắp và những trường hợp nào không phải lắp hệ thống tăng áp hút khói nhé. Chúng ta vào cái phụ lục D. Phụ lục D bảo vệ chống khói 114. Chúng ta vào phần D2. Phần D2 các bạn cùng đọc dùng
Việc hút xả khói khi có cháy phải được thực hiện từ các khu vực sau. Thế thì chúng ta mới hiểu là loại trừ của nó, loại trừ các khu vực mà không phải hút xả khói khi có cháy thì sẽ là khu vực không phải hút xả khói, đúng không? Nghĩa là luật quy định là phải như thế này thì chúng ta cùng tìm cách là những cái gì mà luật không cấm thì chúng ta làm, đúng không? Cái nhiệm vụ của chúng ta là tìm những gì mà luật không cấm. Luật là luật nói chung thôi, còn ở đây thì là quy chuẩn, không phải luật. Mình đang nói một cách nôm na để các bạn dễ hiểu. Thế bây giờ D2 quy định này, việc hút xả khói khi có cháy phải được thực hiện từ các khu vực sau này. Hay chúng ta cùng lướt này: A, B, C, D, rồi, okay. E, F. Cùng đi tiếp xem là trường hợp nào áp dụng vào cái công trình mà tôi đang ví dụ. Thì chúng ta nhìn cái mục G, chúng ta cùng đọc nhé. Chúng ta cùng đọc cái mục G này. Nhìn cái đầu tiên là D2 nói này: việc hút xả khói khi có cháy phải được thực hiện từ các khu vực sau. Khu vực sau là khu vực G này. Từ mỗi gian phòng liên thông với buồng thang bộ không nhiễm khói, hoặc từ mỗi gian phòng không có thông gió tự nhiên khi có cháy sau. Đúng rồi, đây rồi. Đúng trường hợp của mình rồi. Mình đang không có thông gió tự nhiên, đúng không? Hoặc từ mỗi gian phòng không có thông gió tự nhiên khi có cháy như sau. 1. Diện tích 50 m² trở lên. Thường xuyên hoặc nhất thời tập trung đông người. Mật độ số lượng hơn một người trên 1 m² sàn, không tính diện tích chiếm chỗ của các thiết bị vật dụng. Gạch đầu dòng thứ hai là các gian thương mại trưng bày sản phẩm hàng hóa. Gạch đầu dòng thứ ba, gạch đầu dòng thứ tư thì chúng ta không quan tâm. Ở đây chúng ta bắt được cái ý của gạch đầu dòng thứ nhất nha các bạn nha. Chúng ta vận dụng luôn vào cái công trình của tôi đang làm ấy. Thì cái gian phòng này là trên 50 m² là chắc chắn rồi này. Nó dài là 48 m và nó rộng là 24 m². Thì nhân vào nó đâu đó nó vào hơn 1000 rồi. Chắc chắn là hơn 50 m² rồi. Thế là rơi vào thế rồi, rơi vào thế của cái đồng chí này. Thường xuyên hoặc nhất thời tập trung đông người và số lượng người hơn 1 m² người trên 1 m² sàn, không tính diện tích chiếm chỗ của các thiết bị vật dụng. Thì đây tôi mới lập lên một cái bài tính như sau là cái AutoCAD nó hơi bị máy nó hơi bị lag các bạn ạ. Chờ một chút để cho nó nhảy vào trạng thái bình thường. Cái như này nữa. Đây rồi. Đưa cái máy tính vào cái thuyết minh như này. Tính toán kiểm tra hút xả khói trong khu vực nhà xưởng số 7. Theo mục D2 quy chuẩn 06/2022 Bộ Xây dựng. Diện tích nhà xưởng bằng này, cái tính này, 24,4 x 48 bằng 1171,2 m². Diện tích chứa hàng tôi đang lấy cho nó hơn 50%, bằng 600 m². Diện tích chứa hàng trong nhà xưởng. Nghĩa là ở đây người ta nói là có cái yếu tố là không tính diện tích chiếm chỗ của thiết bị vật dụng, nên tôi phải tính lên cái diện tích chứa hàng để tôi trừ đi. Và ở đây số người tính toán trong xưởng số 7 là 1171,2 m² chia cho 5. 5 là cái gì? 5 là tôi đang tính cái mật độ tính toán là một người 5 m². Một người 5 m² thì cái số người tính toán trong xưởng sẽ là 1171,2 chia cho 5 bằng 234,24 người. Đấy là tính toán thôi, cái tính toán thôi. Nhưng mà thực tế là tôi đã chốt ở đây một câu là như này: nhà xưởng có tối đa 10 người làm việc. Chốt đây rất an toàn rồi. Thực tế cái xưởng này nó rất là ít người. Mà đây cái số lượng người tính toán này tôi lấy hẳn 5 m² một người. Thì ở đây chia ra là 234 người.
Nghĩa là tính toán cho phép 234 người trong cái xưởng này nha, 234 người trong cái xưởng hơn 1000 mét vuông. Mật độ người trong xưởng số 7 là lấy 234 người này của số người tính toán xác định này, chia cho cái con số là bằng cái hiệu số của cái tổng diện tích trừ đi cái diện tích chiếm chỗ của hàng hóa, máy móc thiết bị ấy. Lấy số người tính toán chia ra diện tích thực, diện thực chính là lấy tổng diện tích trừ đi diện tích chiếm chỗ thì ra diện tích thực của số người đấy, của số người ấy đang chiếm chỗ thì ra được cái mật độ là 0,409. 0,409 này nhỏ hơn 1 rồi. Số lượng hơn 1 người trên 1 mét vuông sàn thì mới phải hút khói nhé. Số lượng hơn 1 người, mật độ lớn hơn 1 người trên mét vuông sàn mới phải hút khói. Ở đây mình tính ra là có 0,409 là nhỏ hơn 1 rồi, nên mình kết luận luôn là vậy không cần quạt hút khói trong xưởng số 7 khi có cháy xảy ra. Tôi vận dụng cái điều D2 này. Thì hôm nay là nói thêm cái ý về cái việc là không có thông gió tự nhiên của nhà xưởng mà vẫn không phải dùng hệ thống tăng áp hút khói áp dụng trong D2 mà ra các bạn nhé. Đấy, thì đây là cái yếu tố mà tôi đi sâu hơn về cái việc tính toán là mà có phải thông gió hay không, có phải thông gió cưỡng bức hay không, có phải hút khói cưỡng bức hay không. Đấy. Thì ở đây là trên cái dòng thời gian ta nhìn đây, tham chiếu đây, bài số 3 của thiết kế phòng cháy chữa cháy từ A đến Z nói là ở thời gian 1 giờ 41 phút 52 giây, 1 giờ 55 phút 58 giây thì nói về việc là áp dụng cái cải tạo kiến trúc của nhà xưởng ấy để cho nó đạt được cái điều kiện của thông gió tự nhiên ấy để nó khỏi phải tăng áp hút khói. Nhưng ở bài này đi sâu thêm là đối với những cái nhà xưởng mà không thông gió tự nhiên được thì vẫn vận dụng được những cái điều khoản, những cái điểm để mà không phải lắp hệ thống tăng áp hút khói để tiết kiệm tiền các bạn nhé. Tiếp theo, xong phần 5 rồi, qua phần 6 này. Phần 6 là cái thiết kế vật liệu hoàn thiện. Thiết kế vật liệu hoàn thiện là như thế nào? Thiết kế vật liệu hoàn thiện là trong cái phụ lục B của quy định 06 ấy, thì nó có cái bảng 8 và bảng 9 ấy, là nó quy định về cái việc thiết kế vật liệu hoàn thiện trong các gian phòng và trên các cái đường thoát hiểm để đảm bảo an toàn cho người. Thì chúng ta cùng xem. Thì cái này ấy là đúng ra là trong cái bài số 2 ấy, là đã có cái bảng nó nêu một chút rồi đấy, nhưng mà nó mới chỉ lướt phớt thôi. Các bạn tôi đi sâu để các bạn cùng xem là cái việc thiết kế vật liệu hoàn thiện này chúng ta phải lập cái bảng gì và mẫu của nó như thế nào. Thì nó tương đối là đơn giản các bạn. Chúng ta cùng đến cái phụ lục B, phụ lục B của quy chuẩn 06. Chúng ta xem cái bảng 8 và bảng 9. Phụ lục B xem bao nhiêu nhỉ? Một trăm lẻ sáu. Ok. Đó, kéo đến bảng 8, bảng 9. Đi vấn đề chính. Không nhìn những cái bảng trung gian là gì, mất thời gian các bạn. Cách tra quy chuẩn là chúng ta tìm những cái bảng chính để tra cứu rồi. Còn những cái bảng phụ có thời gian là chúng ta xem. Đây, bảng 8 này. Phạm vi áp dụng của vật liệu hoàn thiện, trang trí, vật liệu ốp lát và vật liệu phủ sàn trên đường thoát nạn. Và bảng 9 này. Phạm vi áp dụng của vật liệu hoàn thiện, trang trí, vật liệu ốp lát và vật liệu phủ sàn trong các gian phòng chung trừ sân thi đấu thể thao. Thì cái việc thiết kế này, cái việc thiết kế như thế này. Tôi dở lại cái tổng mặt bằng này. Cái việc thiết kế này là cái việc tôi chỉ định các cái loại vật liệu
để hoàn thiện trong các gian phòng, ví dụ nhà xưởng 3, nhà kho 4 hoặc là nhà xưởng 14 này, hoặc là trên các lối thoát nạn này, lối thoát nạn này. Thì ở đây chúng ta có rất nhiều nhà xưởng, rất nhiều nhà kho, nhưng tôi gom luôn vào trong một bảng, không cần phải trên mỗi một cái mặt bằng của một nhà xưởng, một nhà kho và thiết bị, thì tôi gom luôn vào trong một bảng. Đây, trong một bảng và tôi chia phần trên sẽ là cái phần thuyết minh vật liệu hoàn thiện đối với đường thoát nạn, và phần dưới là thuyết minh vật liệu hoàn thiện đối với các căn phòng theo quy định của quy chuẩn 06. Thì tôi đều lấy ở bảng 8 và bảng 9 để tra ra thôi mà. Thì các bạn nhìn cái cột bên trái này, mặc dù có mười mấy cái nhà xưởng, mười mấy cái nhà kho, có cả một cái nhà hỗn hợp, thì xem cái nhà hỗn hợp, nhưng mà tự chung lại là nó chỉ phân ra là 5 cái nhóm nguy hiểm cháy theo công năng thôi. Đó là F51 nhà xưởng, F52 nhà kho, F12 là nhà nghỉ, trong này nó có cái nhà nghỉ công nhân ở trong cái nhà hỗn hợp ấy, ở số 10. F32 là cái gì? Nhà ăn. F43 là nhà văn phòng, gọi là nhà điều hành này. Thì cái điều kiện để mà áp dụng là ở cột thứ hai. Ví dụ nhà xưởng nhỏ hơn hoặc bằng 9 tầng hoặc nhỏ hơn hoặc bằng 28 mét. Ví dụ nhà kho F52 nhỏ hơn bằng 9 tầng hoặc nhỏ hơn 28 mét, vân vân. F12 là khu ở đấy. F32 nhà ăn, F43 văn phòng đây. Thì đây là cái điều kiện biên, và đây là cái vật liệu cần phải áp dụng. Ở đây cái giá trị này nghĩa là không được nguy hiểm hơn các giá trị liệt kê trong bảng. CV2, CV3, CV3, CV4. Thế còn CV là gì thì các bạn chịu khó tìm hiểu của mình ở trong quy chuẩn 06 các bạn nhé. Nó rất là thú vị đấy. Thì cái này mình dở lại cái quy chuẩn 06 này, thì các giá trị cũng đều ở trong quy chuẩn 06 cả. Bảng 8 này, đây. Mình cũng được bế từ trong cái bảng này mình đưa ra cả, đều trích dẫn từ bảng 8 và bảng 9 đưa ra. Thì đây chính là việc thiết kế vật liệu hoàn thiện cho các gian phòng và các cái đường thoát nạn, các khu vực thoát nạn. Rất đơn giản thôi, lập cái bảng chỉ định cấp độ vật liệu. Về cấp nguy hiểm cháy của vật liệu nó chỉ được thế này thôi, không được nguy hiểm hơn các loại đã liệt kê trong này. Chỉ một bảng duy nhất thôi mà giải quyết được luôn mười mấy cái nhà xưởng, một cái văn phòng, một cái nhà hỗn hợp. Bạn thấy không? Đơn giản không? Không gì phức tạp cả. Biết chỗ tra thôi. Nhiệm vụ của anh em kỹ sư mình là biết chỗ tra và tra cho nó đúng. Biết tra ở đâu, biết lý luận, biết lập luận dựa trên những điều khoản nào trong quy chuẩn, chỗ nào quy chuẩn cấm, chỗ nào quy chuẩn không cấm, chỗ nào tiêu chuẩn cấm, chỗ nào tiêu chuẩn thả. Đấy. Người ta xác định để ta làm thôi. Ông AutoCAD của mình lại bị đơ rồi, mở nhiều quá, chắc phải đợi vài giây. Hiểu. Chúng ta trở lại cái dòng thời gian timeline của mình này. Như thế là chúng ta đã xong bước 6 rồi bạn nha. Chúng ta đã xong bước 6 rồi, nghĩa là bước cuối cùng của việc thiết kế chi tiết rồi. Nghĩa là về mặt nguyên tắc là chúng ta đã xong cái việc thiết kế phòng cháy cháy phần kiến trúc rồi. Anh tôi tua lại timeline một lần nữa này. Timeline chỉ có 3 màu thôi, 3 màu chính là 3 bước. Trong 3 bước lớn thì có các bước con. Các bước con phải giải quyết như thế nào thì tôi đã nói rồi. Một là được
tham chiếu từ các bài trước, các video trước. Thì thời gian ở đâu tôi đánh dấu rồi, các bạn chỉ việc vào xem lại. Thứ hai là bài số 4 này có những gì bổ sung, những gì đi sâu thì tôi cũng đã nói đi sâu ở trong cái mục này, trong cái nội dung cần quan tâm. Cái phần nội dung cần quan tâm và những cái mục cần giải quyết, cái nốt ra đây tôi đã nói rồi, từ nãy giờ tôi đã nói đủ rồi, nói đầy đủ rồi. Thế thì sở dĩ là nó có mấy cái vấn đề là phải đi sâu, nó nói thêm một chút là trong cái giai đoạn này thì là cái quy chuẩn 06 2022 thì được điều chỉnh và hiệu lực của nó thì bắt đầu từ ngày 1 tháng 12 năm 2023. Nó sẽ có một số cái thay đổi, thì tôi cũng chưa có cái liệt kê cụ thể ra, nhưng mà đơn giản điển hình nhất là cái thay đổi lớn nhất đấy là cái không phải lớn nhất mà rõ rệt nhất mà vừa nói các bạn là cái cửa cho cái lối thoát hiểm. Thì trước ấy 06 2022 ấy, là chỉ cho là cửa mở thôi, chỉ cho cửa mở trên lối thoát hiểm thôi thì mới được công nhận là lối thoát hiểm. Thì còn những cái lối nào mà có cửa cuốn, cửa sượt, cửa cuốn, cửa sượt, cửa lùa thì không được coi là lối thoát hiểm. Nhưng bây giờ là cho cả cửa cuốn, cả cửa trượt, cả cửa lùa rồi, mà không thể nói đến cái anh bạn cửa quay đấy. Chắc là anh bạn cửa quay là vẫn cấm ấy, vẫn cấm chỉ các bạn. Vậy nó điều chỉnh thêm 06 điều chỉnh thêm một số ý nữa thì nào mình sẽ làm cái bài so sánh để các bạn cùng xem. Vừa rồi có mấy anh bạn rất thiện chí và gửi cho mình một số cái tài liệu rồi, nhưng mà có thời gian mình sẽ làm cái video clip để mình nói. Thì vừa rồi chúng ta qua các cái nội dung hôm nay của bài số 4 ấy, là chúng ta đã qua mục 1, mục 2, mục 3 rồi này, xác định 7 thông số rồi, thiết kế tổng mặt bằng này, thiết kế chi tiết rồi này. Thì bây giờ chúng tôi nói thêm về cái trình bày bản vẽ kiến trúc theo cái trình độ nhất định của mình về AutoCAD cũng như là cái quan điểm của mình. Thì muốn chia sẻ cho các bạn mới vẽ AutoCAD một chút để chúng ta trình bày bản vẽ cho nó khoa học hơn, rút ngắn lại cái thời gian mà chúng ta phải sửa chữa nhiều. Thì ở đây tôi lấy cái ví dụ là ở cái công trình này tôi làm ấy, là nó có 114 bản vẽ rồi bạn. Tí nữa tôi in cho các bạn xem màn hình nó chạy luôn. Thì tôi đang quản lý nó bằng cái Sheet Manager. Thì Sheet Manager này thì tôi cũng học mod của các cái chuyên gia về AutoCAD ở trên mạng. Thì mình thấy nó hay thì cũng chia sẻ cho anh em xem. Nghĩa là nhiều anh em thì kể cả các đồng nghiệp của tôi, những người phối hợp với tôi trong việc vẽ các bản vẽ khác ấy, thì hay quản lý bản vẽ trong model. Trong model thì tôi thấy nó không, hay là cái cá nhân tôi cảm thấy nó không thuận tiện lắm như vậy. Thì ở đây là tôi chuyển hết nó sang layout để tôi quản lý bằng Sheet Manager như thế này. Thì đầu tiên là các bạn tạo cho tôi cái khung tên mẫu đi. Tạo khung tên mẫu này, tạo khung tên mẫu A3 này, cho cái gắn logo của công ty các bạn vào, gắn logo của công ty các bạn vào. Ở đây tôi tạo ở mỗi một cái hồ sơ thiết kế thẩm duyệt là tôi thường có hai cái khung tên. Một khung tên là tôi dành cho kiến trúc và một khung tên là tôi dành cho phòng cháy chữa cháy. Thì tôi đều tạo nó là ở dạng A3, tôi đều gắn logo của công ty vào. Thì có thể là tại vì tôi làm kết hợp với nhiều công ty, thì mỗi công ty tôi làm yêu cầu logo thì mình lấy logo copy, mình paste nó vào thì xong rồi mình để cùng với cái thư mục của cái
của thư mục gốc. Ví dụ như tôi vào xong cái này và các bạn sẽ Admiser thì ở đây là có các cái grep là để ở bên ngoài kìa. Thử lại một tí trong này nó nhiều quá. Đây chính là xgrep khung bản vẽ phòng cháy chữa cháy đây. Và tiếp theo là xgrep của khung bản vẽ kiến trúc nữa. Nó trốn đâu rồi? Nó quanh quanh đây rồi. Đây. Khung vẽ kiến trúc thì tôi đây là xgrep khung bản vẽ. Không có chữ kiến trúc thì tôi tự hiểu, khi nào đó tôi sẽ đổi tên. Thì trong cái thư mục gốc của tôi sẽ có hai cái xgrep khung bản vẽ này nhé. Đấy. Sau đó, sau khi vẽ trong model xong các bạn nhé, thì tôi vào trong layout, vào trong layout. Đây là các cái layout mà tôi đã có rồi, đã tạo rồi. Nên tôi giả sử như này, tôi làm để các bạn xem nhé. Tôi mới tạo một cái layout mới. Thì tôi bấm một là new layout, hai là move hoặc copy. Tôi bấm new layout để tôi làm các bước để các bạn cùng xem nhé. New layout, tôi mới tìm nó ra trong nó sẽ trôi như nào. Đây, nó được đặt tên mặc định nó là layout 1. Layout 1 đây. Này tôi mới kích phải chuột vào nó, tôi mới chọn vào cái mục Page Setup Manager, thì tôi mới kích vào New, tôi đặt tên cho nó cái khung là A3 và mà tôi OK một cái. A3 đã có rồi, tôi đặt tên khác đi, A31 đi. OK. Thì trong cái bảng tab này mình chỉnh các cái giá trị như này, chỉnh các giá trị này. Nhất là cái cột name này, cột name này. Vào dvk2 pdf.pc3 rồi, thì tương ứng với nó cái mục paper size này thì nó sẽ là chọn ISO full A3 bleed, ISO full bleed A3 này. Chọn vào đây các bạn nhé. Sau khi chọn vào đây rồi thì chúng ta mới đến cái mục plot style table. Chúng ta chọn máy in, chúng ta chọn nét in. Thì để in đen trắng thì các bạn bấm vào chọn monochrome CTB là sẽ in đen trắng. Hoặc là các bạn có những cái các bạn bấm vào đây, các bạn bấm vào cái biểu tượng bên phải này để các bạn tạo các cái nét, các cái nét in khác, các cái loại nét in khác. Thì trong này nó có ví dụ như nó có chỗ để các bạn in m của các cái xgrep, hoặc là trong cái mục hoặc là chọn nét thì các bạn có thể chọn theo màu hay là chọn theo cái đối tượng mà chúng ta đã mặc định từ đầu trong cái bản vẽ. Sau đó chúng ta xếp nó vào, tạo thành các cái tên khác nhau của kiểu in. Hoặc không, đơn giản nhất thì thôi, đơn giản nhất thì chỉ chọn cái monochrome CTB. Nhắc lại các bạn nhé, có 3 cái này. Một, vào đây chọn máy in dvkg2 pdf.pc3, chọn máy in. Thứ hai, chọn khổ giấy, tương ứng với nó sẽ là ISO full bleed nhé, để cho nó in sát các bạn nhé. ISO full bleed A3 thì chọn 420 x 297. OK, xong rồi. Rồi bấm OK thôi mà. Bấm OK thì nó cho ta cái khung A3 ở trên cái layout mới này. Cho ta khung A3
trên cái layout mới này nhé. Cái AutoCAD của tôi nó lại bị dở hơi rồi, nó lại bị lag. Chỉ di chuyển được thôi, đây rồi. Rồi. Thì đến cái bước này rồi, đến bước này rồi thì chúng ta mới bấm nút E để chúng ta xóa cái khung định sẵn của nó đi. Chúng ta vào Insert, vào chỗ DWG Reference, bấm lên để chúng ta tìm đến cái khung bản vẽ. Insert cái khung bản vẽ của nó vào, mặc định hết. Ok. Cái khung bản vẽ nó vào. Đây là cái tỷ lệ nó đang bị lỗi. Đang bị lỗi thì sẽ có cách để khung bản vẽ nó vừa. Cái này cái gốc nó vào đây rồi, người ta dùng cái lệnh scale rồi tôi zoom, rồi tôi thu nhỏ cái vị trí này lại. Rồi đây là gốc, tham chiếu, rồi cách đến đây 420. Rồi, được. Tham chiếu. Không được. Đo cái đúng khung A3 mà. Đúng 420. Như vậy là cái ông này bị nhỏ. Như vậy là ông này bị nhỏ. Khung layout 1 bị nhỏ, người ta xem lại thôi. Khi setup. Quay lại cái A31 xem. A31 này, modify này, kiểm tra lại. Đúng 420 và 297 rồi. Set current cái này. Rồi, chèn lại. Như vừa nãy chúng ta quên chưa set current này ra. Rồi, bây giờ nó vừa khít các bạn nhé. Đấy, thế thì sau khi đã chèn được xong cái khung bản vẽ vào trong layout rồi, sau khi chèn vào xong khung bản vẽ vào trong layout rồi, thì cái khung này nó như một cái block này, bấm vào là nó lên màu này, mà nó cứng, không thể xóa được. Muốn xóa thì phải xóa cả cụm, chứ không xóa được từng cái chi tiết trong này. Thế thì sau cái bước này thì mình tạo cái khung cho nó, để mình đổ cái bản vẽ từ trong model vào ấy. Thì mình chọn cái layout, này tôi đã tạo sẵn. Dùng cái layout, tên là layout luôn. Giờ mình tắt máy in đi, màu mình để trắng, này, tôi nháy đúp để cho nó lên mặc định này. Này, tôi dùng cái lệnh rectangle để vẽ một khung. Sau khi tôi vẽ xong nó đổ lên nhiều lắm. Ở đây nó là rơi vào cái trường hợp là cái bản vẽ của mình bên ngoài quá nhiều và nó trải dài như này, nên là mình bắt vào đây nó không được. Tôi sẽ bật ra thử cái này. MS Space
Xin lỗi các bạn, tôi nhầm đấy. Vẽ cái khung ấy là phải dùng lệnh MV. Xin lỗi các bạn nhé. Để dùng rectangle, đúng là không chuyên về CAD nữa khác. Thế mà cũng đi chỉ trỏ này kia như thật này. Rồi, dùng MV vẽ mà vẫn không lên. Viewport MSC vào đây. Sau khi ta MS vào đây, ta sẽ thấy rất nhiều thứ ở trong model này nhá. Rất nhiều thứ trong model. Bây giờ muốn đưa bản vẽ nào vào, chúng ta zoom nó lên. Zoom lên. Vậy, tôi muốn đưa cái mặt đứng này vào. Zoom lên. Đánh lệnh Z. Z. Bắt nó vào. Đấy, nó vào rồi. Nó vào rồi. Bây giờ ta gõ lệnh PS. PSC. Khóa cứng vào. Đấy, đưa nó vào giữa. Thì bây giờ là chúng ta đã đổ được cái bản vẽ mặt đứng này vào trong này rồi. Bây giờ chọn tỷ lệ cho nó thì như thế nào. Chúng ta gõ lại MSC. MS lên cái ô cửa sổ viewport này. Muốn tỷ lệ bao nhiêu thì gõ vào đây. Ví dụ chúng ta cho nó tỷ lệ 1/100. 1/100. Gõ nó vào đây, điều 1/100. Đưa nó biểu tượng cái khóa cứng nó vào đây. Đấy, để nó cũng không chạy được nữa. Đấy, không chạy nữa nhá. Thế thì bây giờ chúng ta muốn chia nhỏ cái bản vẽ này ra để thêm một cái khung nữa. Chúng ta làm thế nào? Chúng ta lại PS một cái. Ta để chuột vào đây. Kéo nó xuống. Kéo xuống. Bây giờ kéo xuống nó không nhìn thấy ông này nữa. Kệ lại, cứ kéo xuống. Chúng ta copy thêm một cái khung nữa. Dùng lệnh copy như bình thường. CO. Copy. Cho thằng đĩa lên đây. Đó. Cho thằng đĩa lên đây. Ok. Rồi chúng ta mới điều chỉnh hai khung này. Bây giờ lại vào bấm vào khung dưới. Gõ lệnh MSC. Cái viên của nó đậm lên. Bấm vào mở khóa. Lăn chuột. Đấy, lăn chuột chúng ta bắt lại nó. Z. Một phát. Ok chưa? Lên rồi, chúng ta gõ cái tỷ lệ của viewport đây. Xem nào, 1/100 còn đúng không nào? Có đủ chỗ không? Vẫn đủ chỗ đấy. Đấy, 1/100 được nha. Rồi, sau đó chúng ta PS để chúng ta lôi này lên để cho ô nó rộng lên tí. Cửa sổ view nó rộng lên tí. Rồi, chỉnh tiếp ô trên. Bấm vào đó. MSC. Mở khóa. Lăn chuột. Mà tôi không thích để hình này, tôi cho hình khác nữa vào. Cho hình mặt bằng mái vào. Zoom. Bắt điểm. Lên ô viewport, gõ tỷ lệ 1/100. Lớn quá, được. Gõ lại 1/200. Vẫn lớn. Chỉnh tiếp 1/250. Được rồi. Thế vậy ở đây sẽ có một bản vẽ hai tỷ lệ, mà khung nhìn dưới là tỷ lệ 1/100 và khung nhìn trên là tỷ lệ 1/250. Các bạn nhé. Tôi bị khóa các khung lại để cho nó còn di chuyển, còn khỏi chạy. Khóa hết ạ. Thấy chưa? Rồi. Giờ ta mới đặt tên cái bản vẽ của nó. Đặt tên bản vẽ nó, chúng ta đánh lệnh PS để chúng ta thoát ra ngoài trang giấy, không ở trong bản vẽ nữa. Các bạn nhớ nhé. Khi chúng ta để chuột vào ô nào chúng ta gõ MSC, nghĩa là chúng ta nhập vào model của nó rồi. Lúc đấy dùng lệnh, các lệnh khác can thiệp coi như đang trong model. Nếu mà các bạn xóa là mất luôn, các bạn có thể vẽ trong đấy cũng được, có thể vẽ trực tiếp vào đấy cũng được, mất luôn.
Nhưng khi chúng ta đã gõ PSC, nó mặc định nó thoát ra tờ giấy rồi. Ở đây chúng ta chỉ nhìn này thôi chứ không can thiệp vào. Chúng ta mới phóng lên cái ô khung tên này, ô khung tên này bạn nhá, thì chúng ta mới điền tên bản vẽ này, điền tỷ lệ bản vẽ, điền ngày tháng cho nó nhảy tự động vào đây. Đó. Thì cái máy của tôi AutoCAD nó lởm quá, máy nó lởm quá, mở nhiều phát là nó bị lag. Có lẽ là tôi phải exit cái clip về những cái đoạn nào nó lag mà cho các bạn đỡ phải đợi. Đó. Thì ở đây các bạn nhớ là cái layout mặc định, cái layout hiện hành nó đang là tên là layout, nghĩa là nó không in ra. Thì bây giờ ta đổi nó về layout khác để chọn nó một cái layout hiển thị, chọn layout hiển thị đi, chuyển về layout không nhé. Sử dụng cái lệnh tab đổi layout, mình chuyển về layout không, zoom cái khung tên này lên, rồi gõ lệnh T, xong rồi ta bắt điểm ở chỗ cái ô date ngày này, trái chuột một phát. Chúng ta nhìn các lựa chọn ở trang cụ ở dưới thì chúng ta bấm vào chỗ Justify này, rồi chúng ta chọn vào MC, cái là Middle Center này, chọn vào, rồi chúng ta bắt điểm vào điểm dưới đây. Thì chúng ta đảm bảo chúng ta sẽ ghi một dòng chữ nó rất là cân đối ở giữa của cái ô date này, chúng ta không phải mu lên mu xuống gì nữa, đánh vào là ăn thôi. Đấy, cái máy của tôi nó lại dở hơi rồi, có lẽ tôi phải exit video rất nhiều để nó trừ lên khoảng. Thì cái chiều cao chữ ở đây ấy, là chúng ta phải nhớ là ở đây là chiều cao chữ là tính bằng mm, và mình đang thao tác trên cái bản vẽ A3 này, nên cái chiều cao chữ này mình lấy là 2 ly thôi, 2 ly là to rồi, 1.5 thôi, 1.5 ly thôi. Ok chưa? Chỗ này mình đánh liên thuyên vào đấy, gõ linh tinh một tí mình chỉnh sau. Đấy, thì nó được cái dòng chữ như này. Cái đó và chúng ta mới tiếp tục copy gương tướng này xuống, copy gương tướng này xuống đây. Đấy. Xong rồi. Tiếp tục ở cái ô này tên số bản vẽ, số bản vẽ thì lại T, trái chuột vào đây, xuống Justify ở dưới này, chỉnh MC, Middle Center, ok, bắt điểm vào đây, ok. Rồi chọn chiều cao chữ to hơn một tí, 1.8 đi, không 1.7 thôi. Rồi đánh liên chuyên linh tinh vào đây, ok chưa? Đấy, thì được cái này một tí nữa chúng ta sẽ sửa nó thành nó sẽ là ký hiệu bản vẽ đấy. Ok, rồi lên tên bản vẽ này, lại T, lại chuột trái, lại Justify, MC, Man City, lại chọn đây, lại chọn ô phải. Rồi chiều cao chữ cho 2 ly đi. Rồi lại gõ linh tinh vào, để cho các bạn như vậy là nó ra cái này rồi. Mình gõ chữ hoa đi, gõ chữ hoa thì mình sửa nó thành chữ hoa, chữ in hoa đấy. Ok, sửa thằng này không phải sửa, này không phải sửa. Rồi tìm hoa, ok chưa? Thế là xong các cái ô trống các bạn nhé. Còn các cái ô ở trên là các cái ô mà đã điền sẵn rồi, tên công trình thì điền sẵn hết từ khi các bạn lập cái khung bản vẽ mẫu rồi. Để các bạn zoom lên, nha. Thế bây giờ mình vào cái mục ngày tháng đi, thì các bạn mới vào mục ngày tháng nhá. Bạn sẽ làm cái bước này, nháy đúp chuột trái vào
cái dòng chữ này. Rồi bắt đầu giữ chuột trái, bôi đen. Ok, phải chuột. Các bạn chọn vào cái chỗ Insert Field này. Insert Field, ok. Các bạn vào mục ô này, đến mục Date and Time. Rồi, các bạn chọn vào đây. Mặc định luôn. Ngày 9 tháng 11 năm 2003. Tôi đang nói đây lúc 5 giờ 33 sáng, nghĩa là tôi thức xuyên đêm. Tại vì là hôm qua vừa vẽ muộn và không ngủ được. Thì làm clip luôn. Ủa, tại sao lại ra ngày 8? Thực tế là ngày 9 cơ mà. Không nổi. Có vấn đề gì? Review thế này. Đây, rõ ràng nhìn đây. Ngày 9 này. Rồi, cho ngày xây đi. Ngày xếp đi. Ngày xếp đi. Ngày 9. Ok, phát cho nào. Nói ra ngày 8. Thôi được, vấn đề đấy nói sau. Tỷ lệ bản vẽ. Nháy chuột trái vào đây. Bôi vào đây. Bôi vào đây. Bôi đen vào đây. Các bạn nhạc phải chuột vào đây. Rồi, Insert Field. Các bạn đến từ cái giá trị Object. Chọn từ cái biến Object. Vào đây. Xong rồi vào tiếp Object. Object đây, bấm vào đây. Thì các bạn chọn vào cái khung. Cái khung này chính là cái khung view của mình. Mà vừa nãy mình chọn cái tỷ lệ bản vẽ ở dưới là 1/100 thì đúng không? Sau đó các bạn mới vào chỗ trở lại chỗ này, bấm vào đây. Ok chưa? Các bạn chọn cái custom scale này. Custom scale thì nó hiện lên ở cái ô này là tỷ lệ 1/100 này. Đấy, tôi bôi đen này. Ok vào. Thì nó sẽ lên ở cái khung này là tỷ lệ 1/100 các bạn nhé. Đấy. Sau khi có cái khung này ấy, mà các bạn thay đổi tỷ lệ ở đây ấy, thì các bạn RE phát là nó sẽ tự nhảy khung này. Mình sẽ quản lý tự động đấy. Rồi tiếp tục số hiệu bản vẽ đây. Thì cái ông này đang tên là layout 1 đây. Từ từ mình đổi cái ông này, mình đổi cái ông này thành cái layout tên nó là ví dụ nhé. Tên nó là ví dụ các bạn này. Cái số layout tôi đổi là ví dụ nhé. Bấm trái vào đây, chuột trái vào đây. Ok. Làm như thế. Insert Field. Và ta mới đến cái tìm cái biến Sheet Set rồi chúng ta mới tìm đến cái number đâu. Current set number, đúng không? Current set 2. Current set description. Thì bấm vào đây cho nào. Chưa đúng nhỉ? Current set 2. Current set 2 rồi. Rồi, cái để đấy. Rồi, tiếp tục. Tí tôi hỏi tội ông này sau vậy. Tôi lên cái tên bản vẽ đi. Bấm này chưa được. Đơ rồi, ông nội ơi. Đơ rồi. Lại làm những các bước trước. Bôi đen. Chuột vào Insert Field. Vẫn là Sheet Set. Sheet Set thì ở đây. Cái là Sheet Number rồi. Rồi, ok. Để đấy đã. Bây giờ nó chưa lên được. Tại vì mình chưa đặt tên cho ông này. Tí nữa mình phải vào cái bảng Sheet Set Manager này mình đặt tên cho nó. Thì bây giờ mình muốn vào được cái bảng mình muốn đưa được
mình muốn đưa cái bản vẽ mình mới chèn ấy vào mà nó có cái tên layout của nó là ví dụ, mình đưa được nó vào cái bảng quản lý CSS Manager này. Trước hết các bạn nhớ là mình dùng lệnh Ctrl S, mình xếp nó vào, mình lưu nó vào. Vì trong này của tôi nhiều bản vẽ quá, nếu mà lấy một cái ví dụ mà nó ít bản vẽ thì máy tính nó chạy nhanh hơn. Máy của tôi nó cũng cùi bắp mà trong này nó có 110 mấy bản vẽ. Công trình này nó hơn chục cái nhà xưởng, cả kiến trúc cả phòng cháy cháy là 110 mấy bản vẽ, mỗi phần đâu đó 50 mấy bản vẽ. Bây giờ tôi lưu nó rồi, sau khi lưu nó thì tôi mới vào, tôi để con chuột thao tác vào này. Cái nó đang nằm ở phần kiến trúc thì tôi để nó phần kiến trúc thôi, thì tôi mới xuống cái file, tôi mới xuống cái bản vẽ cuối cùng của phần kiến trúc là bản kiến trúc 55, mặt đứng mặt cắt nhà xưởng số 14. Tôi để trái chuột vào cái chỗ kiến trúc 55 này. Rồi tôi bấm trái chuột để nó bôi đen, rồi tôi phải chuột, tôi chọn cái import layout asset, tôi bấm nó vào và browse following, tìm đến cái thư mục của nó, tìm đến cái thư mục chứa nó, tìm đến thư mục chứa nó. Ok rồi, tìm cái thư mục chứa nó thì các bạn để ý này, những cái bản vẽ mà mình đã đổ vào trong cái CSS Manager rồi ấy, thì nó sẽ không lên cái tích ở cái ô này nữa, mà nó chỉ mặc định nó tìm ra thằng mới thôi. Phương Quân S, tên sheet là tên layout là ví dụ này. Đấy, thì bấm vào import checker, bấm import checker thì cái layout mới thành lập này nó nhảy sang cái bảng này của quản lý này, các bạn nhìn này. Đấy, nó nhảy xuống dưới bản vẽ 55 này. Các bạn nhớ nhé, cái bước vừa nãy là phải đặt cái con chuột ở cái bản vẽ 55 này, rồi thêm nó vào thì nó mới nằm ở dưới bản 55. Còn nếu các bạn đặt ở trên này nó nhảy linh tinh, nó nhảy dưới, lại phải kéo nó lên rất là mệt. Đấy, bây giờ mình quản lý nó, mình mới, nó đang được bôi đen rồi, mình bấm phải chuột vào nó, xong mình chọn vào rename and renumber. Thì ở cái layout name này mình vẫn để là ví dụ, thì tôi mình lấy ví dụ ở đây, tôi copy lên cái cột này, copy vào cái ô number này. Còn cái cột tên này của nó thì tôi đánh tên, ví dụ như là đặt tên nó là bản vẽ ví dụ nhé, bản vẽ ví dụ. Tôi ok một cái thì tên nó nhảy trong này rồi các bạn nhé, tên nhảy rồi và tên số sheet nó nhảy rồi. Bây giờ tôi kiểm tra ở đây nhé, kiểm tra nó chưa nhảy này, kiểm tra chưa nhảy thì gõ RE phát này. Bố cháu bị ngược lại, nghĩa là sao? Nghĩa là cái số hiệu bản vẽ nhảy lên đây và cái tên bản vẽ nhảy dưới này là do vừa nãy tôi chọn nó bị lộn thôi, bây giờ tôi chọn lại thôi. Tôi lại bấm vào nó, tôi đổi lại, nó bị chính bị lộn. Tôi bấm vào nó, tôi đổi edit field. Ok, thằng này đang là current sheet tile thì lên thay cho cái thằng ở trên, nghĩa là current sheet number. Ok, ví dụ nó chạy đây rồi. Đổi ông cụ này nữa, đổi tên bản vẽ nữa. Nào, edit field đang ở đây thì xuống current sheet tile. Ok chưa? Đấy, như này bản vẽ ví dụ nó nhảy luôn các bạn nhé. Như thế là chúng ta đã quản lý được cái khung tên bản vẽ một cách tự động. Chúng ta quản lý bằng CSS Manager, nhưng chúng ta không phải mất công chúng ta gõ tay vào đây cả. Cái ngày này nó đã nhảy sang ngày 9 tháng 11 rồi các bạn này. Nghĩa là bây giờ là 5 giờ 42 phút ngày 9 tháng 11 và tôi vẫn đang ngồi đây với các bạn. Thấy các bạn nhé, nó nhảy rồi. Các ông cụ thì ông nhảy rồi nha. Nghĩa là vừa nãy tôi vừa lấy một cái ví dụ, ví dụ là tôi tạo một cái layer mới này,
Sau đó tôi đặt tên cho cái layer mới là ví dụ này. Sau đó tôi đổ hai bản vẽ từ model sang này. Bản ở trên tỷ lệ là 1/250, bản ở dưới tỷ lệ 1/100. Nhưng mà cái scale này, cái scale này tôi bắt vào bản ở dưới thì nó lên 100. Hay còn bây giờ tôi thay đổi lại, tôi bắt vào bản trên thì tỷ lệ nó sẽ nhảy ra 1/250 thôi. Đấy, 1/250 thôi, nó không có gì cả. Thế nhưng mà những cái bản vẽ mà một bản vẽ có nhiều tỷ lệ khác nhau này thì tốt nhất là ta không điền scale ở dưới này nữa. Đấy, mà ta điền scale ở cái tên bản vẽ, ở trong mỗi bản vẽ cụ thể. Cho nên là cái tỷ lệ này chúng ta xóa nó đi, đúng không? Ở đây hai bản vẽ có hai tỷ lệ khác nhau mà tại điền mỗi một cái tỷ lệ ở đây thì nó vô lý, đúng không ạ? Rồi ta bôi đen, nó chọn xóa đi, chỉ để lại tên bản vẽ này, tên số hiệu bản vẽ này, ví dụ này. Tên bản vẽ là bản vẽ ví dụ này, ngày vẽ này 9/1. Rồi đây chúng ta vào đây nó đặt tên cho nó. Trong này chúng ta cũng có thể đặt tên tự động được bạn nhé. Thì chúng ta đặt tên như thế nào? Chúng ta đặt tên nghĩa là chúng ta vẫn đang mặc định là chúng ta vẽ trên tờ giấy thôi, nên là chúng ta không bấm MS, chúng ta không thao tác vào bản vẽ mà chúng ta vẫn vẽ trên tờ giấy này thôi. Nên là vẽ luôn, gõ T luôn tên bản vẽ. Vậy tôi kéo lên đây lệnh T. Rồi tôi đặt cho cái này nó khoảng 3 ly thôi, 3 ly là nhìn được rồi. Tôi gõ linh ta linh tinh vào đây. Rồi xong chưa? Rồi, ok chưa? Tên rồi nha. Rồi tên đây. Ok các bạn nhé. Giờ tôi muốn chỉnh lại cái này tí. Tôi muốn chỉnh, tôi muốn ngắt đến đây. Tôi cho nó 2 ly rồi này, 2 ly thôi. Mục đích này là cái đoạn sau này để tôi làm cái tỷ lệ bản vẽ. Tỷ lệ bây giờ nó cũng nhỏ hơn tên mà. Tỷ lệ 2 chấm. Chỗ này tôi lại liên ra lên thiên vào đây. Tí tôi sửa sau. Đấy. Bây giờ tôi muốn quản lý tự động cái tên này, tôi sẽ làm như thế này. Tôi nháy đúp rồi này. Tôi chỉ bôi cái phần trên thôi. Phải chuột vào insert field. Đúng không? Sheet set đây rồi. Nó vẫn mặc định chúng ta current sheet tire này. Bấm vào đây, bấm phát nó lên bản vẽ ví dụ luôn, đúng không? Phần đuôi nhá, phần đuôi tôi sửa tiếp nhá. Tỷ lệ bản vẽ. Phải chuột. Đâu rồi? Insert field. Chọn biến khác. Chọn biến object. Chọn object vào đây. Bấm vào đây. Rồi. Thằng này là bản vẽ dưới, tôi chọn vào khung dưới. Xong chưa? Chọn vào custom scale. Đây nó lên 1/100 này rồi. 100 rồi. Đấy, các bạn nhìn nhé. Bạn thấy chưa? Bây giờ là bản vẽ ví dụ 1/100. Đúng không? Thế nhưng mà thực tế nó là như này. Cái bản này nó khác. Tên của bản này, tên bản cụ thể này nó khác. Khác tên của chung chung, của cái bản chung chung này. Và nó khác tên bản trên. Cho nên là thôi, mình chỉ để cái quản lý cái tỷ lệ thôi. Còn tên cái bản vẽ này mình sửa đi. Thao tác bằng tay. Đúng không? Hoặc đứng đi. Đó. Nó lại ra cái phần này nó ăn theo thành đuôi. Đấy, thế này. Dẫn trục tính vô đây. Ok. Đấy, chúng ta được cái tên bản vẽ này nhá. Mặt đứng tỷ lệ phần 1/100 nhá. Ok chưa? Đấy, chúng ta muốn ghi tên bản vẽ ở trên. Copy. Và copy. Đặt nó vào đây. Đấy, chúng ta muốn đổi tên nó. Chúng ta tác động của chúng ta sửa. Mặt bằng mái. Mặt bằng mái. Ok chưa? Dán thuộc tính nó vào. Ủa. Đây, mặt bằng mái đấy. Phần
tỷ lệ này tỷ lệ này chúng ta thay tỷ lệ bản vẽ thực tế này là nó là 1/250, chúng ta lại bôi đen vào nó, edit fill, đúng không? Bấm vào đây, chọn vào khung của nó, sẽ lẻ này, custom keo rồi 1/250, ok vậy. Chúng ta được tên bản vẽ đây, bản dưới tên khác và bản trên tên khác nhé. Bạn nhớ là hai cái khung view này mặc dù mình nhìn thấy nhưng mà tôi đã để ở layout của nó là tôi đã tắt máy in đi rồi nên là nó không in ra đâu. Nó không in ra đâu. Tôi in thử với bạn xem. Yeah. Bạn nhìn không? Nó không in ra cái khung không in thì nó sẽ chỉ nhìn thấy như này. Em mới trở lại cái này. Trở lại cái này là vừa nãy là tôi nói gần hết về cái việc quản lý CSS Manager rồi đấy. CSS Manager. Còn một cái nữa mình chia sẻ thêm là trong cái này cái máy tính tôi nó chậm quá rồi, nhanh lên ông nội ơi. Nên cái bạn lăng nhăng mà đã treo mất máy rồi. Xem đây rồi. Thế là xong cái này các bạn nhé. Bây giờ nói thêm về cái danh mục bản vẽ. Danh mục bản vẽ thì ở đây là tôi đang có 110 mấy bản vẽ, thì nó được chia làm đến 55 bản vẽ kiến trúc và 59 bản vẽ phòng cháy chữa cháy. Thì tôi để hai cái danh mục bản vẽ riêng. Đấy, hai danh mục bản vẽ riêng. Thì cách tạo danh mục bản vẽ như thế này. Tôi bấm vào cái ở đây là tôi đã tạo trước rồi. Tôi đã tạo trước cái file danh mục bản vẽ kiến trúc rồi. Thì cách tạo ra nó cũng là tạo lên một cái layout mới thôi, xong chèn cho nó cái khung tên như tôi vừa chèn ấy. Sau khi chèn cho nó khung tên thì mình sẽ làm cách này để mình chèn các cái danh mục bản vẽ vào. Đây là danh mục cũ, tôi xóa nó đi. Đó. Tôi đang ở danh mục bản vẽ kiến trúc nhé. Tôi phải chuột một phát, tôi chọn đến Insert Sheet List Table. Thì nó lên cái tab này thì nó gồm có các phần như này. Cái phần bên trái là Table Data, là sau đó mình bấm vào các cái bảng con để gọi là chúng ta điều chỉnh kích thước chữ, kích thước ô, nhưng mà tôi đã set up rồi cho nên là tôi mới không cần nữa, mà tôi sang cái bên này thôi, tôi đặt cái tên cho nó này, danh mục bản vẽ kiến trúc này, kiến trúc. Các bạn nhớ nhé, nghĩa là tôi vừa mới cập nhật cái bản vẽ ví dụ vào ấy, thì sau khi tôi làm lại cái danh mục này ấy, thì cái bản vẽ ví dụ nó sẽ nhảy xuống dưới cùng của danh mục này. Danh mục vẽ kiến trúc. Tôi sang cái tab Subset and Set này, tôi mới chọn bản vẽ. Khi vào trong cái danh mục này mà mình muốn cho bản vẽ nào vào thì mình chọn nó vào thôi, đơn giản thế thôi. Tôi chọn nó vào, tôi chọn từ kiến trúc 0 cho đến kiến trúc 55 để có phần ví dụ. Ở đây tôi thử bấm shift chọn hết mà nó không được các bạn. Các bạn nào có cái mẹo nào nhanh hơn để không phải nhúp từng cái bản vẽ này một không thì comment cho mình biết nhé, để cải tiến. Mình thử mấy cái mà chưa được, cứ phải nhặt thủ công cái này thôi. Nhiều khi nhặt thế này ấy, mà run tay lại bấm trượt ấy, là lại mất bản vẽ đấy. Đấy, nên là trong cái hiện đại nó có cái hại điện, nó không tự động hóa được 100%, vẫn phải dùng sức của người trần mắt thịt để điều khiển các bạn.
Đấy, sau khi bạn nhìn này, cái bản vẽ ví dụ nó nằm dưới cùng đấy. Đấy thì kiến trúc chỉ đến đây thôi, nhưng tôi dừng lại ở đây, tôi không chọn các bản phòng cháy về nữa. Thế còn ở dưới này có danh mục của phòng cháy riêng thì tôi in riêng. Sau khi chọn xong tôi bấm OK và phát thì nó sẽ lên đây. Đấy, nó sẽ lên đây. Đấy, lên đây. Cái kích thước này là tôi đã setup trước rồi, setup ô với lại cỡ chữ trước để cho nó vừa nhìn nó hợp lý rồi, không chữ thứ là tôi lấy hết rồi nên không phải chỉnh nữa. Thì nó đang bị dài thì mình bấm lên, mình kéo lên, nó nhảy lên hai bảng của nó thu lại trong. Bấm chuột trái một phát xong rồi bấm một phát ra, xong rồi thả chuột ra, thả chuột ra đến đây. Đấy, mình kéo phát là nó nhảy lên danh mục bản vẽ tự động. Nó điền này, từ KT01 thuyết minh kiến trúc, KT1 mặt bằng tổng thể, KT2 vân vân cho đến bản dưới KT55, rồi đến cái bản mà tôi vừa mới chèn thêm vào để làm ví dụ cho các bạn xem. Số bản vẽ là ví dụ, tên bản vẽ là bản vẽ ví dụ. Đấy nhá. Sau khi có danh mục này rồi thì cái phần phòng cháy tạo danh mục cũng tương tự thôi. Phòng cháy ở dưới này danh mục cũng tương tự thôi. Mình mới, đây là cái bảng danh mục. Thế là chỉ còn cái khâu nữa là xuất bản thôi. Thế từ nãy giờ nói rông dài cũng mấy tiếng đồng hồ rồi, thì còn một cái sau cùng nữa là tôi sẽ in tự động. Thì cái việc quản lý trong Sysad Manager này nó có cái hay ấy, là khi mình thiết lập ban đầu ấy, thì nó cũng không nhanh hơn quản lý model đâu. Mà tôi biết là trong model thì cũng có cái lib để mà in tự động các bản vẽ trong model rồi ấy. Nhưng mà nhiều bạn vẽ trong model thì vẽ các cái bản tỷ lệ nó khác nhau và khung tên nó to nhỏ khác nhau, nên là chưa chắc nó in được, dùng cái clip để in được. Và tôi thấy là dùng quản lý trong layout trong Sysad Manager này, tôi thấy nó hay, chia sẻ với các bạn. Cũng có thể nó chỉ hay với tôi thôi, còn nó cũng không hay với mọi người thì sao. Thế nhưng mà tôi thấy là mỗi lần tôi chỉnh sửa bản vẽ xong, mỗi lần chỉnh sửa bản vẽ tôi quản lý rồi tôi in cho nó nhanh. Thế còn trước khi mà mình biết cái này dùng model, tôi sửa nó lâu. Thế bây giờ tôi để cái màn hình này tôi in cho các bạn xem máy nó chạy như thế nào. Mà tôi ấn vào cái thư mục tổng và public xuất bản, tôi chọn là PDF. PDF tôi chọn những cái gọi là ví dụ chấm tôi để desktop in select này, nó 119 bản vẽ các bạn, nghĩa là gốc là 118 mà tôi vừa thêm một cái bản vẽ ví dụ vào là 119. Mà cái máy này nó cũng cấu hình nó cũng vừa không cao, phải nói là yếu, nên là bây giờ nó đang ì ạch nó chạy, nó còn chưa lên khung in. Tí nữa nó lên khung in thì mình mới nhìn thấy nó chuyển động, chuẩn bị. Các bạn chịu khó xem một chút, mất mấy phút ấy. Chắc là nhiều bạn cũng dùng cái này rồi, nhiều bạn thạo hơn tôi rồi, nên là cái phần này tôi chia sẻ đối với những bạn nào mà chưa dùng cái này thì mình khuyến nghị là nên dùng cái này, sau này sửa chữa nó nhanh hơn. Đấy, nhưng mình đang in tự động, chỉ việc ngồi uống nước mà nhìn nó in. Nếu như mà tôi không ghi màn hình thì chắc là nó in nhanh hơn, nhưng mà đây đang bật cái phần mềm ghi màn hình ấy, thì là nó có lẽ là nó sẽ chậm hơn các bạn. Được 18 bản rồi. Cái này mà lấy cái máy cấu hình chơi game mà các em hay chơi bây giờ khoảng 30-40 triệu chắc là in nhanh lắm. CPU khỏe rồi, bộ nhớ tốt, rồi là card màn hình hỗ trợ tốt cho in nhanh lắm.
Máy mình đang là máy Core i5 thế hệ 7 của Đỗ Sĩ các bạn. Bây giờ mới được 30 bản vẽ. Mình nghĩ máy cấu hình khỏe chắc in chừng phút là xong. Máy mình chắc mất khoảng 5 phút. Thì mình muốn đợi một lát nữa để in xong luôn, xong rồi mình mở cái file PDF để chúng ta cùng xem luôn. Được 50 bản rồi. Mình xem cái thời lượng ghi hình là bao nhiêu rồi. Còn 2 tiếng. Bây giờ mới là được 50%. 60 trên 119. Hơn 50% một chút. Hồi chiều mình xuất bản vẽ này và với cái trạng thái là máy nó chạy nhẹ hơn, không có ghi màn hình thì nó chạy khoảng 5 phút các bạn, 4 đến 5 phút, hình như không đến, chưa đến 4 phút, chắc từ 3 phút đến 4 phút. Nhưng mà hiện tại là bố cháu đang gánh mấy cái phần mềm còng hết cả lưng rồi. Từ nãy giờ là 5 phút mà được hơn một nửa. Tốc độ bắt đầu đẩy cao rồi này. Không biết có phần mềm mà được giải phóng mà tự nhiên để chạy tăng tốc hẳn. Mình bị mình bệnh đến tháng rưỡi không khỏi các bạn, không hiểu sao ho mãi không khỏi, uống bao thuốc rồi, có đã mỗi cái thuốc ngậm là chưa ngậm thôi mà. Mấy hôm trước lại lụt hồ sơ thiết kế nữa, thành ra là vừa bệnh mà vừa vẽ rồi là xong cả bóc dự toán, lụt quá. Hôm chiều hôm qua mới xong được một công trình nó nhẹ, áp lực nó nhẹ lên một tí. Tối qua lại làm thêm, đến khuya hôm qua thì bảo thôi ngồi ho thì ho, cũng làm thêm một clip anh em cùng xem cho vui. Cái clip này là mình tổng kết phần kiến trúc, gọi là thiết kế cơ bản nhất của phần kiến trúc. Mình tổng kết luôn phần kiến trúc ở đây. Sau này có những vấn đề gì về kiến trúc thì sẽ có một cái tên video khác.
sau cái clip này thì mình mấy hôm nữa mình sẽ làm cái bắt đầu các cái bài về thiết kế chữa cháy ngoài nhà, chữa cháy vách tường, chữa cháy tự động sprinkler, rồi hệ thống báo cháy, hệ thống báo cháy tự động, rồi là hệ thống tăng áp hút khói. Mình sẽ sưu tầm thêm một số những cái chất chữa cháy dạng khác, dạng form rồi là chữa cháy CO2. Thì cái tài liệu có đến đâu, rồi là cái mức độ tiếp cận với thực tế thi công đến đâu thì mình sẽ show để anh em cùng xem đến đó. Còn những gì mà chưa thi công hoặc là mức độ tiếp cận nó ít thì mình cũng không dám post. Ngay bây giờ là các bản in cũng đã xong rồi các bạn. Bây giờ mình sẽ ra cái màn hình desktop để chúng ta cùng xem nhé. Chạy đấy. Ok, đã in xong rồi ông lại đứng hình mất một số giây luôn. Mở desktop xem. Đây chính là cái file ví dụ mà chúng ta vừa in. Là kéo xuống nhưng thấy thì các bạn nhìn sang bên trái này, nó có cái sheet để quản lý cái tên bản vẽ. Mình cứ bấm vào đây nhìn rõ từng bản vẽ này, các bạn mở vẽ đã xuất bản rồi. Chúng ta kéo đến cái bản vẽ ví dụ này. Đây chính là bản vẽ ví dụ này. Tôi đang để chuột ở đây. Vẽ ví dụ này. Chúng ta vừa vẽ vừa đưa vào. Bản vẽ trên tỷ lệ bằng tỷ lệ bản vẽ 1/250, bản vẽ dưới tỷ lệ bản vẽ là 1%. Thì đấy là cái ví dụ mà quản lý tự động cái khung tên bằng CSS Manager các bạn. Ngày tháng tự động nhảy hết thêm bản vẽ thứ. Thì cái video clip của mình đến đây là tổng kết phần kiến trúc rồi. Các cái clip sau của chuỗi là mình sẽ đi vào phần thiết kế, chữa cháy, báo cháy và tăng áp hút khói. Các bạn ủng hộ mình rất là cảm ơn. Một số bạn tương tác rất là nhiệt tình, cũng tạo cho mình cái động lực và niềm phấn khởi. Kết thúc video clip mình xin chúc các bạn xem cái bài 4 này vui vẻ các bạn nhé. Mong các bạn phản hồi nhiệt tình. Xin tạm biệt các bạn.